tinh thông đạo học và huyền thuật, Dương Phàm. Đại tiểu thư Chu gia Chu Mộng Giao. Lão gia quả nhiên không nói sai. Cái thành phố này đúng là lớn hơn ở quê nhiều. Đồ lưu manh, ngươi nói bậy bạ gì đó. Còn nhìn nữa, ngươi có bệnh sao? Ngươi mới có bệnh đấy. Ngươi có phải dạo này tim không được khỏe lắm không? Sao ngươi biết? Ngươi là bác sĩ sao? Ta không phải bác sĩ. Nhưng mà ta biết y thuật. Mỹ nữ, đừng căng thẳng nhé. Đưa tay xuống đây, ta xem cho. Ta mặc kệ ngươi là cái gì, tránh ra. Không thì ta la lên đấy. Bây giờ cảm thấy thế nào? Cảm thấy đỡ tức ngực hơn rồi. Chuyện gì thế này? Dĩ nhiên là do nó rồi. Không thể nào. Đây là do bạn thân ta tặng ta, được Trịnh đại sư khai quang, tốt cho cả sức khỏe và tinh thần. Đúng là bạn thân tốt ghê. Ngươi mà cứ đeo nó, chưa đến 3 ngày chắc chắn mất mạng. Tin hay không tùy ngươi. Ngươi bị thần kinh sao? Dì nhỏ Dương Phàm, Khương Tiểu Nhu. Mỹ nữ, ngươi sắp gặp họa đổ máu rồi. Vậy ta sẽ đổ bao nhiêu máu? Tai ương lớn đến mức nào? Máu ít nhất cũng phải thấm ướt 5-6 cái băng vệ sinh. Nhiều vậy sao? Mỹ nữ, ngươi phải cẩn thận đấy. Đau. Sao lại véo tay người ta? Đau. Dì. Dì ơi, dì xem này. Những thứ này ở thành phố đều có cả. Cậu mang mấy thứ này đến làm gì? Ở thành phố đúng là có, nhưng không tốt cho sức khỏe. Dì xem gì, gầy trơ xương rồi kìa, phải bồi bổ cho tốt vào. Thôi được, đồ gì nhận. Đây là 5.000 tệ, cậu cầm về, lát nữa hết xe rồi. Ai nói tôi muốn về nhà? Cậu còn chưa đi nữa. Dì tưởng tôi muốn ở đây lắm sao? Lão gia cứ bắt tôi đến chăm sóc gì? Tôi nghe không nhầm chứ? Cậu chăm sóc tôi chứ sao? Mẹ tôi nói lão gia thiên vị gì, suốt ngày nhắc đến gì. Nói tôi là con ruột, mà còn không bằng gì là đứa nhặt ven đường. Nói gì một mình ở thành phố không an toàn, nên cứ bắt tôi đến chăm sóc gì. Nói cứ như cậu không phải đứa được nhặt về ấy. Gì mà nói vậy? Thì chúng ta hết chuyện để nói rồi đấy. Gì? Gì này? Chỗ gì cũng không lớn lắm đâu. Không lớn bằng người phụ nữ cậu vừa gặp lúc nãy phải không? Đúng vậy. Không phải, dì làm con lạc đề rồi. Dì, con nói là nhà. Dì không phải nói là dì sắp đổi biệt thự rồi sao? Chỗ này sao? Thành nhanh lên. Tôi còn chẳng vội, cậu vội gì chứ? Tôi làm sao không vội được? Chỉ có một cái giường. Giờ để tôi tối nay ngủ ở đâu? Cậu còn muốn ngủ ở chỗ tôi sao? Không phải chứ gì. Chẳng lẽ gì nỡ lòng nào để tôi một mình ngủ ngoài đường sao? Không sao. Chen chúc một tí thì chen chúc thôi. Một thằng đàn ông như tôi sẽ không chơi gì đâu. Chào Khương tổng. Chào buổi sáng. Chào Khương tổng. Tiểu Lý, đây là người mới, cậu ấy tên là Dương Phàm. Cậu hướng dẫn cậu ấy nhé. Vâng. Ngoài ra chúng ta hơn nửa tháng rồi chưa chốt được đơn hàng nào, cứ thế này thì không được đâu. Còn 10 ngày nữa là đến hạn nộp tiền thuê nhà rồi. Nếu không chốt được đơn, những nỗ lực của ta bao năm qua sẽ tan thành mây khói hết. Cho dù nửa năm các người cũng chẳng chốt được đơn nào. Hoàng Minh Giang, xảo trá quỷ quyệt. Này Hoàng Minh Giang, đây là Dương Quang Địa Ốc, nhà và bất động sản của cậu ở đối diện kia. Còn nữa, Dương Quang Địa Ốc có chốt được đơn hay không thì liên quan gì đến cậu Hoàng tổng chứ? Xem cô nói kia, tôi đến đây không phải là để thăm cô sao? Hơn nữa, sao lại gọi là đi nhầm cửa chứ?
Sao lại không liên quan đến tôi? Tiểu Nhu, tấm lòng của tôi dành cho cô hiểu mà. Tôi không hiểu. Nói như vậy, chuyện tôi muốn cô làm người phụ nữ của tôi, cô chắc chắn không đồng ý sao? Cậu là ai? Hoàng Minh Giang, cậu muốn tìm Tiểu Tam thì mời đi chỗ khác. Khương Tiểu Nhu, chúng ta đều là người trưởng thành cả rồi, nói năng phải có trách nhiệm. Những nguồn nhà mà Dương Quang Địa ốc các ngươi có, Gia Hòa tôi đều có cả. Và Gia Hòa tôi còn có điều kiện tốt hơn. Vấn đề mấu chốt là Gia Hòa tôi phí môi giới thu còn thấp hơn cả Dương Quang các người 0,5%. Các người lấy gì mà ký hợp đồng? Dựa vào 2.000 tệ, tiền lương cơ bản, hàng tháng để sống. Hết không khí để sống sao? Hơn nữa, các người cứ mãi không ký được hợp đồng. Khương Tiểu Nhu, lấy gì trả lương cho các người? Nói cho các người biết, bây giờ cô ta sắp không đóng nổi tiền thuê nhà rồi. Khương Tổng, anh ta nói thật sao? Lương tháng trước bị nợ 1 tuần, tháng này chắc không đến nỗi không có chứ? Khương Tổng, ít nhất cũng phải cho chúng tôi một câu trả lời chứ. Hoàng Minh Giang, anh rốt cuộc muốn làm gì? Mọi người, có ai muốn nhảy việc không? Hoàng Minh Giang tôi xin cam đoan, trên mức lương cũ sẽ tăng thêm 20%. Và hợp đồng ký được trong tháng đầu tiên, toàn bộ phí môi giới đều được trả hết. Có muốn nhảy việc không? Tôi muốn. Vậy tôi cũng muốn. Khương Tổng, xin lỗi cô. Vậy tính cả tôi cũng đi. Mọi người cứ đến thẳng bên kia, trình diện là được. Đừng đi, các người đừng đi. Khương Tiểu Nhu, hậu quả này cô gánh nổi sao? Tôi bảo cô làm người phụ nữ của tôi là nể mặt cô rồi. Nếu cô không cần mặt mũi, tôi sẽ cho cô không sống nổi ở Thanh Châu nữa. Tên khốn kiếp, dám bắt nạt dì nhỏ tôi, tao xử mày tin không? Hoàng Minh Giang, tại sao anh lại bắt nạt người ta như vậy? Đồ nhà quê mà cũng đòi đánh tao. Tao nói cho mày biết, ở cái đất này chưa có ai dám đụng đến tao đâu. Chỉ cần một câu của Hoàng Minh Giang tôi là có thể khiến các người không sống nổi trong thành phố này. Khương Tiểu Nhu, đây chính là kết cục của việc cô cãi lời tôi. Bây giờ hối hận rồi chứ gì? Cô lập tức quỳ xuống, đồng ý làm người phụ nữ của tôi. Tôi có thể cân nhắc tha cho các người một con đường sống. Tên khốn, dù tôi có mất mạng cũng sẽ không đồng ý đâu. Tiểu Phàm, xem ra chúng ta thật sự phải về quê rồi. Đều tại dì nhỏ bất tài. Chuyện có chút xíu thôi mà, xem gì khóc kìa. Không phải chỉ là không ký được hợp đồng thôi sao? Dì nhỏ, dì cứ chờ xem, con sẽ khiến dì có nhiều hợp đồng đến đếm không xuể. Ngươi thật sự có biện pháp sao? Đó là lẽ tự nhiên. Nhãi danh, một tên nhà quê bẩn thỉu như ngươi có thể chốt được đơn sao? Dương Phàm, ngươi suốt ngày ở trong núi, ngươi có thể có biện pháp gì chứ? Chúng ta vẫn nên dọn đồ về nhà thôi. Yên tâm đi dì, ta có rất nhiều cách để chốt được đơn. Ngươi đấy, hay là cút về quê đi. Đừng ở đây làm trò cười cho thiên hạ nữa. Ngươi mà có thể chốt được đơn, ta quỳ xuống gọi ngươi là cha. Đừng nói là chốt đơn, ngươi xem nãy giờ rồi, có một khách hàng nào bước vào đâu. Đồ nghịch tử này, ta nhận kèo này. Đợi mà gọi bố đi. Dương Phàm, này Dương Phàm, ngươi bê bàn làm gì? Chúng ta cũng không mang đi được. Cái cổng lớn này là cửa vào ra của tài khí, cửa trực tiếp đối diện với bàn sẽ hình thành môn xung sát, có buôn bán được mới lạ. Ngươi đang nói gì vậy? Ghế không có chỗ dựa sẽ bị người ta bắt nạt. Phải có chỗ dựa, hiểu không? Ghế dựa vào tường thì sẽ có chỗ dựa. Ngươi làm gì thế? Tốn không ít tiền đấy. Cái hoa nhựa này là vật vô hồn, sẽ ảnh hưởng đến vận chuyển của tài khí. Người đại học không đi học
Cứ nhất quyết phải ở trong núi học cái gì mà huyền học? Đây chính là thứ người học được sao? Đúng vậy. Cái này gọi là thuật phong thủy. Yên tâm đi gì. Cứ yên tâm đợi người ta tới cửa đi. Nhà quê, người có phải bị vấn đề về não không vậy? Người tưởng rằng chỉ cần bê bàn, rời ghế, vứt hoa giả là sẽ có khách hàng tới cửa sao? Giả thần giả quỷ thì ngươi cũng phải giả cho giống chứ. Ngươi đây đúng là trò cười cho thiên hạ. Ngươi làm ta mắc cười quá đi mất. Ngươi mà có khách hàng tới được, mặt trời mọc đằng Tây. Vậy nếu có khách hàng tới cửa thì sao? Thế này đi, chúng ta đánh cược. Trong vòng 1 phút lập tức sẽ có người tới cửa. 1 phút. Thú vị đấy. Đánh cược hả? Được. Nếu trong vòng 1 phút có khách hàng tới, ta quỳ xuống xin lỗi ngươi. Nếu không có, Khương Tiểu Nhu, nàng phải đồng ý làm người phụ nữ của ta. Được. Nói lời giữ lời. Dương Phàm, sao ngươi có thể? Yên tâm đi gì. 1 phút sau, không chỉ có người tới cửa, mà còn lập tức sẽ chốt đơn. Dì cứ chờ xem. Dương Phàm, ta biết ngươi muốn an ủi gì, nhưng ngươi nói vậy cũng quá hoang đường rồi. Sao có thể 1 phút được chứ? Chúng ta đã nửa tháng không chốt được đơn nào rồi. 3 2 1. Thật sự có khách tới. Tôi đến mua nhà. Khách mua nhà, Từ Trường bảo. Sao không có ai đón tiếp tôi vậy? Tiên sinh, chào ngài. Mời ngài ngồi. Công ty các vị chỉ có 3 người thôi sao? Không phải, chỉ có 2 người họ thôi. Tôi không phải nhân viên ở đây, tôi ở bên cạnh ông chủ của địa ốc Gia Hoa. Cái này. Tiên sinh, xin hỏi ngài muốn xem loại nhà nào? Cái treo ngay cửa cô đó. Tiểu khu hạnh phúc lý, có thể xem nhà không? Cái đó. Được chứ. Tiểu khu hạnh phúc lý, tòa 18, căn 802. Tôi có thể dẫn ngài đi xem nhà bất cứ lúc nào. Được. Chuyện là tôi còn có chút việc. Vậy chúng ta hẹn lúc 2 giờ chiều xem nhà được không? Được tiên sinh. Vậy chúng ta gặp nhau lúc 2 giờ chiều. Được, chiều gặp. Dương Phàm, chúng ta thật sự có khách hàng đến rồi. Sao rồi gì? Màn kịch này của tôi có hiệu quả không? Phong thủy thật sự lợi hại vậy sao? Đúng rồi, vụ cá cược của chúng ta nên thực hiện rồi chứ. Nên quỳ xuống xin lỗi tôi rồi chứ. Cậu muốn tôi quỳ xuống xin lỗi cậu sao? Còn khuya, có khách đến thì sao chứ? Cậu vẫn chưa bán được, chưa chốt được đơn nào. Hoàng Minh Giang, chuyện này không cần anh lo. Anh ra ngoài cho tôi. Đúng là đồ không biết điều. Quỳ xuống cho tôi. Tôi đã nói gì nào? Cậu không quỳ xuống xin lỗi, ông trời cũng không cho cậu đi. Cứ chờ đấy. Đúng rồi, tiểu khu hạnh phúc lý, tòa 18 căn 802. Căn nhà có vấn đề đó. Được lắm, Khương Tiểu Nhu. Có Hoàng Minh Giang tôi ở đây, cô đừng hòng chốt được đơn này. Từ tiên sinh, đây là tòa 18 rồi, tôi dẫn ông lên xem nhà. Được. Khương Tiểu Nhu, đứng lại. Sao anh lại đến đây? Sao tôi lại đến đây? Nếu tôi không đến, Từ tiên sinh, suýt chút nữa là bị ngươi lừa rồi. Ngươi đang nói bậy bạ gì vậy? Từ tiên sinh, căn hộ số 802, tòa nhà số 18 này tuyệt đối không được mua. Sẽ xảy ra án mạng đấy. Ngươi đừng có ở đây nói nhăng nói cuội. Hoàng Minh Giang ta làm môi giới 10 mấy năm rồi, sao có thể nói bậy chứ? Từ tiên sinh, ngài không biết đấy thôi. Tòa nhà số 18, căn hộ 802 đó rất kỳ lạ. Đã có 2 gia đình dọn vào ở rồi, đều gặp vấn đề lớn cả. Sao lại nói vậy? Nhà đầu tiên là mở quán lẩu. Ban đầu buôn bán rất phát đạt. Kết quả chưa được nửa năm, quán lẩu đó lại đứng trước nguy cơ thua lỗ phá sản. Kết quả người ta tìm một vị đại sư hỏi, nói là do vấn đề của căn nhà này, liền quyết định bán căn nhà đi. Kết quả ngài đoán xem sao? Việc buôn bán của quán lẩu lại tốt lên ngay lập tức. Nghe nói còn mở thêm chi nhánh nữa kia. Người tiếp quản căn hộ đó, họ Trình, sau 2 năm dọn vào ở,
Trình tiên sinh gặp tai nạn, bị liệt nửa người. Công ty của vợ ông ấy phá sản, thất nghiệp. Còn con cái thì phạm tội, vào tù. Trình phu nhân không chịu nổi cú sốc, bị bệnh tâm thần. Cuối cùng Trình tiên sinh cũng chọn cách tự kết liễu. Ngài thấy đấy, một gia đình tốt đẹp như vậy đã ra nông nỗi này. Đó là lý do tại sao căn hộ đó nó thấp hơn giá thị trường 300.000. Từ tiên sinh, căn hộ này không thể mua đâu. Huyền bí vậy sao? Tôi nói từng câu đều là sự thật. Đúng rồi, vị Lưu tiên sinh này là đại sư phong thủy nổi tiếng ở Thanh Châu chúng tôi. Tôi vừa mới mời ông ấy làm cố vấn phong thủy cho công ty tôi. Nếu như ngài tin tưởng tôi nhất định sẽ tìm được nguồn nhà tốt hơn. Có Lưu đại sư trấn giữ, tôi đảm bảo sẽ giúp ngài tìm được căn nhà ưng ý. Cớ gì mà phải lấy mạng sống của mình ra mạo hiểm chứ? Ta là môn phái Huyền Không, phong thủy Lưu Tam Thanh. Sư phụ là Trịnh Minh Đức lão tiên sinh. Chỉ cần ta ra tay giúp ngài mua được căn nhà phong thủy tuyệt vời. Trịnh Minh Đức Trịnh lão, đó chính là đại sư phong thủy nổi tiếng lẫy lừng. Đúng vậy đó, thì ra là truyền nhân của Trịnh lão gia. Thất kính, không dám. Ngài xem này, Hoàng Minh Giang mời anh đừng có ở đây. Huyền Thuyên, anh muốn cướp khách của tôi cũng đâu cần phải vậy. Là do cô không nắm rõ tình trạng của căn nhà đó. Trách ai bây giờ? Nếu không phải nhờ tôi, Từ tiên sinh đã suýt bị cô lừa rồi. Từ tiên sinh, căn nhà này có vấn đề gì hay không? Không phải cứ nói miệng là được. Vậy chúng ta vẫn nên tự mình đi xem thử. Căn nhà đó vừa bước vào liền khiến người ta cảm thấy bực bội, cực kỳ khó chịu. Có gì hay mà xem. Đã đến tận cửa rồi cũng chẳng ngại mấy bước chân. Ngài thấy sao, Từ tiên sinh? Đã đến rồi thì cứ xem qua đi. Từ tiên sinh, nếu như ngài nhất quyết muốn đi xem căn nhà đó, xin cho phép chúng tôi đi cùng. Có Lưu đại sư ở đây cũng có thể bảo đảm cho ngài bình an vô sự. Được, vậy cùng đi thôi. Từ tiên sinh, mời. Căn nhà quái quỷ gì thế này? Âm u lạnh lẽo quá, thở cũng thấy khó khăn, khó chịu quá. Cô lại còn định bán căn nhà này cho Từ tiên sinh. Cô có ý đồ gì vậy hả? Từ tiên sinh, tôi đã nói rồi, căn nhà này phong thủy có vấn đề lớn đấy. Lưu đại sư, ngài xem căn nhà này có vấn đề gì vậy? Không tốt. Là bách khí cục. Cái gì? Bách khí cục còn được gọi là lao ngục. Chính xác. Mọi người xem, căn nhà này bốn bề áp bức, như thú bị nhốt. Bên trong không có sinh khí lưu động, tràn đầy sát khí. Không còn nghi ngờ gì nữa, chính là bách khí cục. Đã là loại nhà cửa tồi tệ như vậy. Đúng vậy, Từ tiên sinh, căn nhà này không thể mua được đâu. Công ty bất động sản của tôi còn rất nhiều nguồn nhà khác. Vậy nên tôi sẽ đưa ngài đi xem những căn nhà khác. Chúng ta đừng lãng phí thời gian ở đây nữa. Cũng được, khoan đã. Lưu đại sư, đây chỉ là một bách khí cục nhỏ thôi mà. Xem mọi người sợ hãi kìa. Tôi chỉ cần ra tay một chút là có thể hóa giải được cục diện này. Hơn nữa, tôi còn có thể biến nó thành một tụ khí cục hiếm có. Cái gì? Tức là tụ khí cục dương phú âm quý, hiếm có trong truyền thuyết. Tụ khí cục, đây chính là bố cục phong thủy cực kỳ tốt. Lưu đại sư, ngài xác định có thể làm được? Ta nghe nói trước đó đã có mấy thầy phong thủy làm rồi, nhưng đều thất bại. Cái này ngươi yên tâm, ta là chân truyền Trịnh lão, và bố cục này ta có 10 phần nắm chắc. Lưu đại sư, nếu như ngài thật sự có thể chuyển đổi phong thủy của căn nhà này, ta lên ở công ty ngài ký đơn, tiền môi giới đó ta cho ngài gấp đôi. Vậy thì cản tạ.
Từ tiên sinh tín nhiệm rồi. Vậy thì làm phiền Lưu đại sư rồi. Số tiền này e là các ngươi không có mạng mà hưởng. Đây không phải là bức khí cục đơn giản. Thằng danh, ngươi chán sống rồi phải không? Đồ nhà quê như ngươi, ngươi hiểu gì về phong thủy chứ? Lưu đại sư nói rồi, là bức khí cục thì tức là bức khí cục. Ngươi bớt chia rẽ ly gián. Có Lưu đại sư ở đây, đơn này chúng ta ký chắc rồi. Hai người các ngươi vẫn nên nhanh chóng thu dọn đồ đạc, cút về quê đi. Dương Phàm, hay là chúng ta đi thôi? Dì nhỏ, người yên tâm đi, chuyện này bọn họ không làm được. Vấn đề phong thủy của căn nhà này chỉ có ta mới có thể giải quyết. Thế nhưng Dương Phàm, thằng không biết trời cao đất dày này chui ở đâu ra vậy? Thằng nhãi danh, phong thủy chi thuật sao có thể để ngươi ba hoa trích chòe? Ta nói với ngươi một lần cuối cùng, đây không phải bức khí cục đơn giản. Nếu ngươi muốn cưỡng chế phá giải, bản thân sẽ bị phản phệ, nhẹ thì trọng thương, nặng thì mất mạng. Vấn đề phong thủy của căn nhà này chỉ có ta mới có thể giải quyết. Thằng nhóc thối, thật thú vị. Nếu ta có thể phá cục này, ngươi tính sao? Nếu ngươi có thể phá, ta tự phế hai chân, quỳ xuống xin lỗi ngươi. Được, ta lập tức phá cho ngươi xem. Khoan đã, vậy nếu ngươi không thể phá thì sao? Ngươi muốn thế nào? Vậy ngươi cũng quỳ xuống xin lỗi ta. Sau đó, từ nay về sau đừng có mà phục vụ hắn nữa. Được, nói lời giữ lời. Đến đây, mở to mắt ngươi mà nhìn cho kỹ. Ta làm thế nào để phá giải cục này? Lưu đại sư, vả mặt thật mạnh, cái thằng nhà quê này dám ở trước mặt Lưu đại sư nói khoác mà không biết ngượng, đúng là không biết tốt xấu. Dương Phàm, người quá manh động rồi. Yên tâm đi dì nhỏ, người cứ xem kịch đi. Thái thượng lão quân cấp cấp như luật lệnh. Đi. Chư vị, cục diện này đã bị phá giải. Cái cảm giác bức bối âm u khó chịu này hoàn toàn biến mất rồi. Phải đó, cảm giác khó chịu này cũng không còn nữa. Lưu đại sư, ngài quả không hổ danh là bậc thầy phong thủy nổi tiếng ở Thanh Châu. Thật sự là khiến người ta bái phục sát đất. Nói quá rồi. Dương Phàm, hình như cục diện này thật sự đã bị phá giải rồi. Thằng nhãi, bây giờ tính sao đây? Mau tự phế hai chân, quỳ xuống xin lỗi đi. Đồ nhà quê, thấy chưa? Dám ở trước mặt Lưu đại sư nói năng bừa bãi, đúng là tự rước nhục vào thân. Mày mau tự phế hai chân, quỳ xuống xin lỗi, rồi cút xéo đi. Đừng làm phiền, tôi và Từ tiên sinh ký hợp đồng. Đừng làm hại Dương Phàm. Tôi thay mặt cậu ấy xin lỗi các người. Tôi quỳ xuống. Gì? Mười, 9, 8. Còn đếm ngược nữa. Cố tình câu giờ sao? Làm trò mèo. 4, 3, 2, 1. Lưu đại sư, thế nào? Tôi nói đúng chứ? Cưỡng ép phá giải, chỉ chuốc lấy tai họa vào thân thôi. Ngươi, đây, âm u lại quay trở lại rồi. Còn nghiêm trọng hơn trước nữa. Đồ nhà quê, đừng có đắc ý. Mày có bản lĩnh thì phá giải cục diện này xem nào. Được, tôi phá giải cho mà xem. Mở to mắt ra mà nhìn cho kỹ. Dương Phàm, đừng có làm liều. Đồ không biết tốt xấu. Ngay cả Lưu đại sư còn bó tay. Một thằng nhà quê như mày làm được gì? Nếu mày phá giải được cục diện này, tao gọi mày là bố. Đồ nghịch tử, vậy thì nhìn cho kỹ. Tao muốn xem mày phá giải kiểu gì. Dĩ nhiên là cưỡng ép phá giải rồi. Cái gì? Không phải mày nói
Không thể cưỡng ép phá giải sao? Mày cũng thấy rồi đấy. Tao chính là vì cưỡng ép phá giải nên mới bị phản vệ, trọng thương như vậy. Tao nói là mày không được. Không bao gồm tao. Trước mặt tao, bất kỳ sát khí nào tao đều có thể dùng một quyền dễ dàng nghiền nát. Mày thật ngông cuồng. Đồ nhà quê, đừng có ba hoa trích chọi nữa. Nếu mày cứ cố chấp, chắc chắn sẽ bị phản vệ mà mất mạng. Dương Phàm, đừng làm liều. Nộp mạng đi, cái đồ nhà quê không biết sợ. Phản vệ hắn ta cho ta. Hai khí âm dương, nghe lệnh ta. Phá. Xong rồi. Xử lý xong. Chuyện này vậy là xong rồi sao? Cảm giác âm u và bức bối thật sự biến mất rồi. Dương Phàm, cậu thật sự thành công rồi. Thật sự là vậy sao? Ngay cả không khí cũng trở nên ngọt ngào, khiến người ta sảng khoái tinh thần. Điều này không thể nào. Sao hả? Đứa con bất hiếu còn không mau quỳ xuống xin lỗi ta ngay. Không thể nào được. Đây là giả. Tất cả đều là ảo ảnh. Người nhất định sắp bị phản phệ rồi. Mọi thứ sẽ trở lại như cũ. Lưu đại sư, ngài nói có đúng không? Chuyện này không thể nào. Không thể nào. Thật sự đã phá được bách khí cục, còn chuyển hóa thành tụ khí cục. Điều này thật sự quá khó tin. Dương huynh đệ, không. Dương đại sư, tu vi của ngài cao hơn tôi rất nhiều, xin ngài nhận tôi làm đồ đệ. Cái gì? Nếu đã thật sự chuyển hóa thành tụ khí cục, sao có thể như vậy được? Được rồi, ta đã nói sao, không còn cảm thấy bức bối nữa rồi, còn khiến người ta sảng khoái tinh thần. Thì ra là đã thay đổi. Cục diện phong thủy tốt đẹp rồi. Tốt, căn nhà này tôi mua. Được thôi, Từ tiên sinh. Dương Phàm, quá lợi hại. Vị Dương huynh đệ này thật sự là thanh niên tài tuấn, tuổi còn trẻ mà đã có bản lĩnh như vậy, tương lai nhất định sẽ rộng mở. Từ tiên sinh, ngài quá khen rồi. Ngài xem nếu căn nhà không có vấn đề gì nữa thì chúng ta hãy nhanh chóng ký hợp đồng thôi. Được, chúng ta ký hợp đồng ngay bây giờ. Hôm nay sẽ chuyển khoản. Được. Dương đại sư, tôi sai rồi, xin ngài nhận tôi làm đồ đệ. Ngươi không xứng. Còn ngươi nữa, còn không mau quỳ xuống gọi ta là ba. Thằng danh, đừng có đắc ý vanh váo. Đừng tưởng rằng phá được một cục diện phong thủy là ngươi giỏi. Ở Thanh Châu này, ta có thể khiến ngươi không sống yên ổn được đâu. Nếu ta không nhớ nhầm thì ngươi phải gọi ta là cha 2 lần, phá cục gọi 1 lần, có đơn hàng gọi 1 lần. Đây là lời thách đấu giữa hai chúng ta. Ngươi sẽ không coi những lời mình nói là gió thoảng mây bay chứ? Ta không gọi, ngươi làm gì được ta? Vậy ngươi thử xem. Mùa dối, đi. Quỳ xuống gọi ba. Ba. Chuyện gì thế này? Sao ta không điều khiển được cơ thể nữa? Thế này mới giống đứa con bất hiếu, có đúng không? Dương Phàm, chúng ta bán được nhà rồi. Gì nói xem tôi có lợi hại không? Thật lợi hại. Cậu cứ nói đi, ta phải thưởng cho ngươi thế nào đây? Đương nhiên là Dương Phàm đáng ghét, cậu dám có ý đồ này với tôi. Trên đường về, cậu thấy cái gì to là cứ nhìn chằm chằm. Đẹp đến thế sao? Thì sao nào? Lão gia đã nói, chỉ cần ta chưa đến 24 tuổi thì vẫn là trẻ con. Trẻ con muốn bú sữa, có gì sai sao? Dì nói xem có cho ta làm không? Nói nhăng nói cuội, đi ngủ đi. Dì, vừa nãy dì không phải muốn thưởng cho tôi sao? To quá, trắng quá, còn nhìn nữa sẽ móc mắt người ra. Dương Phàm, hợp đồng hôm qua kiếm được kha phí môi rồi đấy. Thật sự là giải quyết được vấn đề cấp bách. Dì yên tâm đi, có tôi ở đây, tôi nhất định sẽ làm cho những hợp đồng này
nhiều đến mức không đếm xuể. Nói bậy bạ. Nhưng mà hợp đồng hôm qua, cậu lập được đại công. Lập đại công thì sao? Lập đại công, gì cũng không thưởng cho tôi, đúng không? Cậu muốn thưởng gì? Nói thử xem. Hôm qua không phải đã nói với dì rồi sao? Muốn uống sữa. Dương Phàm đáng ghét, người còn dám nói, được rồi, tôi sai rồi, được chưa, đau, buông tay ra. Dì, tôi sai rồi. Ông chủ Viên. Ông chủ quán cơm, Viên Đức Phúc. Ngài đã thấy rồi chứ? Công ty này không đáng tin cậy. Công ty này, cả nhân viên lẫn bà chủ, chỉ có 2 người. Ngài đến đây hoàn toàn là lãng phí thời gian. Cậu đáng tin cậy chỗ nào? Sao cậu không chuyển nhượng được cửa hàng của tôi, cửa hàng của ngài, vị trí đó? Thì đúng là hơi khó. Tôi muốn nghe cậu nói lý do sao. Xin chào tiên sinh. Tôi, ở phố trên, có một nhà hàng muốn chuyển nhượng. Giá 250 vạn. Nếu các cô trong vòng 1 tuần có thể chuyển nhượng giúp tôi trả các cô 10 vạn tiền môi giới. 10 vạn tiền môi giới, quả thực rất cao. Nhưng mà phố trên đó, 1 tuần chắc là không được. Cô đừng có chắc. 10 vạn này không phải cô có thể kiếm được đâu. Hợp đồng này chúng tôi nhận. Phố trên đó là cái hố lửa. Cậu đừng nghe 10 vạn này mà nhảy vào hố lửa. Dì yên tâm, tôi tự tin lắm. Ông chủ Viên, thằng nhóc này là đồ nhà quê. Từ trong núi ra, hắn căn bản không hiểu gì cả. Mở mồm ra là nói nhăng nói cuội. Chúng ta đi thôi. 3 ngày. Tôi chỉ cần 3 ngày. 3 ngày. Thằng nhóc trước khi khoác lác có thể soạn thảo trước không vậy? Đã từng coi quán chưa? Mở mồm ra là nói bậy. Tôi nói cho anh biết, tôi không hề khoác lác đâu. Quán của ông chủ Viên chỉ có tôi mới có cơ hội có thể sang nhượng được. Nhưng 3 ngày thôi, hoàn toàn không thể. Đó là vấn đề năng lực của anh. Nếu là tôi, nhiều nhất gần 3 ngày. Lời này có thật không? Đương nhiên là thật. Nói 3 ngày là 3 ngày. Được. Nếu trong vòng 3 ngày anh sang nhượng được quán của tôi, tiền môi giới tôi trả cho anh là 15 vạn. Được. Bây giờ đi xem nhà luôn. Viên tiên sinh, thằng nhóc này chính là một tên lang băm lừa đảo. Anh tuyệt đối đừng mắc bẫy hắn đấy. Bớt nói nhảm. Ông chủ Viên, cậu có thể đừng hám tiền như vậy không? Tôi muốn tiền, cũng muốn sữa. The film was translated and narrated by M Media. Ông chủ Viên, quán của anh hình như không có mấy khách nhỉ? Anh nói thừa. Làm ăn tốt, tôi gấp gáp sang nhượng làm gì? Anh xem, vắng khách như vậy là do anh tự chuốc lấy. Tôi nói này cậu em, tôi có thể hiểu là anh hối hận vì nhận đơn của tôi, bắt đầu kiếm cớ rồi đúng không? Cớ nhất định phải kiếm. Anh nhìn cái quầy thu ngân này đi. Quầy thu ngân phải đặt ở vị trí tài lộc. Anh lại đặt nó ở vị trí xấu. Anh là chê nhà mình nhiều tiền quá sao? Còn nữa, cái bể cá này, bể cá không phải đặt ở tài vị là có thể ngày càng chiêu tài đâu. Phải đổi vị trí cho nhau. Đổi vị trí là tài lộc sẽ đến. Ông chủ Viên, anh có theo đạo Phật không? Không hẳn là theo, chỉ là cầu may thôi. Nhưng tôi thấy anh không phải cầu may, rõ ràng là tự giữ quán khí vào người. Lời này là ý gì? Quan âm thanh tịnh vô nhiễm, kiêng độ mặn. Nhưng anh xem quán của anh có thanh tịnh được không? Hay là không có độ mặn được không? Nếu nhất định phải bày, vậy thì phải nhớ kỹ, đừng để đối diện nhà vệ sinh, bàn ăn và cửa chính. Còn có cả tấm kính lớn này nữa, giống như một tấm gương vậy, chiếu thẳng vào cửa. Cái kính và gương này có thể chắn sát khí, nó cũng có thể chắn tài lộc đấy. Cho nên anh phải tháo nó ra ngay, biết chưa? Anh
đang đùa tôi đấy sao? Nếu anh làm theo lời tôi nói, trước buổi trưa, anh sẽ thấy sự thay đổi. Trong vòng 3 ngày, quán này nhất định sẽ sang nhượng được. Được. Vậy tôi tin anh một lần. Được, vậy tôi đi trước đây. Anh dọn dẹp đi. Còn đứng ngây ra đó làm gì? Không nghe thấy sao? Mau làm đi. Cái gì nên vứt thì vứt. Chuyển vài chỗ ngồi là việc làm ăn sẽ khá lên. Thật nực cười. Bây giờ là thời đại nào rồi, còn dựa vào cái này để lừa đảo. Ông chủ cũng thật là. Điều này rõ ràng là cố ý bắt chúng ta làm. Ông chủ, hôm nay việc làm ăn của chúng ta tốt lạ thường, khách đến kín bàn. Tốt lắm. Xem ra thằng nhóc đó quả là người có năng lực. Trần tiên sinh, làm ăn cũng khá đấy. Trần tiên sinh, ngài xem. Tuy rằng đây là ở con phố, nhưng không hề thua kém việc làm ăn ở trung tâm thành phố. Nếu ngài mua lại chỗ này, chắc chắn sẽ kiếm được tiền. Ngài phải quyết định sớm, nếu không người khác sẽ giành mất. Giá mà nó lớn hơn một chút thì tốt. Gì? Tôi có một cách hay, đảm bảo sẽ giúp gì trở nên vừa to vừa vảnh. Thật sao? Cách gì vậy? Nói nhanh cho tôi nghe nào. Nghe cái gì? Tôi biểu diễn trực tiếp cho dì xem là được rồi mà. Dì nhắm mắt lại. Còn phải nhắm mắt nữa sao? Đương nhiên rồi. Vậy cũng được. Cậu làm gì vậy? Tôi giúp dì to lên. Sờ sờ cho to. Đôi tay khéo léo này của tôi mỗi ngày xoa bóp cho dì 5 phút, đảm bảo sẽ giúp dì trở nên vừa to vừa vảnh. Dương Phàm đáng ghét. Được rồi, dì, tôi sai rồi. Lần sau tôi không dám nữa. Nhưng hôm nay chúng ta phải nhanh chóng đến công ty một chuyến. Hôm nay tôi nhất định sẽ chuyển nhượng được cái quán của Viên Đức Phúc cho anh ta. Chuyện này, cậu không cần phải lo lắng. Hôm nay tôi sẽ gọi thêm vài cuộc điện thoại, xem có ai quan tâm không. Không phải vậy, dì nhỏ. Tuy mẹ dì vừa mới mất, nhưng dì không thể vì chuyện này mà lo lắng nóng ruột. Cứ giao cho tôi, được không? Sao cậu biết gì? Quán ăn của Viên Đức Phúc không bằng căn nhà ở khu Hạnh Phúc Lý. Khương Tiểu Nhu, quán của Viên Đức Phúc sắp bị tôi chuyển nhượng rồi. Cái gì? Cậu đã tìm được khách hàng tiếp quản rồi sao? Chính xác. Vị ông chủ Trần này đồng ý tiếp quản quán ăn của ông chủ Viên. 15 vạn này, cô đừng nghĩ đến chuyện kiếm được. Tôi khuyên cậu đừng vui mừng quá sớm. 15 vạn này ai kiếm được còn chưa chắc chắn đâu. Đồ nhà quê. Cậu còn có thể tìm được khách hàng tiếp quản hay sao? Dương Phàm, cậu đã tìm được khách hàng rồi sao? Chưa tìm được. Gì? Nhưng tôi... Vậy mà cậu ở đây nói khoác, làm ra vẻ cái gì chứ? Ông chủ Viên, ông chủ Trần này nguyện ý tiếp quản quán ăn của ngài. Nếu không có vấn đề gì, chúng ta có thể ký hợp đồng. Chào ông chủ Viên, tôi là Trần Như Nghiệp. Tôi muốn mua lại cái quán của ông. Ông chủ Viên, chúng ta ký hợp đồng luôn đi. Cậu tránh ra. Ông chủ Viên, chuyện gì thế này? Để tôi hỏi đã. Dì nhỏ, dì kéo tôi làm gì? Ông chủ Viên tới tìm tôi. Nói bậy. Hoàng Minh Giang đã tìm người tiếp quản quán ăn rồi. Ông chủ Viên tìm cậu làm gì? Dù sao thì Hoàng Minh Giang trong nghề môi giới này lăn lộn bao nhiêu năm. Đợi cậu quen với nghề rồi, tôi tin cậu sẽ làm tốt hơn hắn. Dì nhỏ, ông chủ Viên thật sự là tới tìm tôi. Ông chủ Viên, ngài đây là... Chàng trai trẻ này, không. Dương đại sư, xin nhận của tôi một lại. Ông chủ Viên, Trần tiên sinh là tôi tìm đến. Cậu cảm ơn hắn làm gì? Muốn cảm ơn cũng phải cảm ơn tôi chứ. Hắn có làm gì đâu. Nghe cậu nói vậy, chẳng lẽ tôi còn phải quỳ lại cậu sao? Không. Ý tôi là Trần tiên sinh là tôi tìm đến. Với Dương Phàm chẳng có quan hệ gì cả. Ông chủ Trần, mau làm chứng cho tôi đi.
Ông chủ viên, đúng là Hoàng Minh Giang, gọi cho tôi vô số cuộc điện thoại. Tôi mới đến quán của ngài xem thử. Còn về Dương Quang Địa Ốc thì trước đây tôi thật sự chưa từng nghe nói đến. Thôi đừng nói chuyện này nữa, thế này đi, chúng ta ký hợp đồng trước đã. Đúng. Trần tiên sinh, xin lỗi, tôi không sang nhượng quán nữa. Cái gì? Ông chủ viên, anh Hoàng Minh Giang, rốt cuộc chuyện là thế nào? Ông chủ viên, tôi phải năn nỉ gãy lưỡi mới tìm được người mua như Trần tiên sinh. Anh không thể nói không bán là không bán được. Tôi biết rồi, chắc chắn là các người nói với ông chủ viên có thể bán được giá cao hơn, đúng không? Chúng tôi không có. Ông chủ viên, anh đừng có tin lời bịa đặt của bọn họ. Cái quán của anh với giá 250 vạn là đã cao lắm rồi. Bỏ lỡ người mua như Trần tiên sinh, tôi không tìm được người thứ hai đâu. Tôi đã nói với anh rồi, quán của tôi không bán. Sao anh lắm lời thế? Dương đại sư, đây là 15 vạn. Ông đếm lại xem. The film was translated and Không cần đâu. narrated by M Media. Ông chủ viên, vừa nhìn ông là biết ngay người thật thà. Ông chủ viên, quán của ngài chúng tôi cũng đâu có giúp ngài sang nhượng được. 15 vạn này là có ý gì? Tuy rằng tiệm của tôi không sang nhượng nữa, nhưng số tiền này tôi nhất định phải đưa. Cứ coi như là lòng cảm tạ của tôi đối với Dương đại sư, anh nhất định phải nhận lấy. Đúng rồi, ở tiệm tôi còn có 2 bàn tiệc phải làm. Tôi xin phép đi trước. Ông chủ viên, anh đừng có để cái cảnh tượng làm ăn khấm khá lên bây giờ lừa gạt nhé. Biết đâu chính là do bọn Dương Quang Địa Ốc tìm người đóng kịch đấy. Ông chủ viên, dì nhỏ nhanh cất 15 vạn này đi. Dì véo tai tôi làm gì vậy? Thành thật khai báo, cậu rốt cuộc cho ông chủ viên uống bộ mê thuốc lú gì rồi? Bộ mê thuốc lú gì chứ? Chúng ta không có sang nhượng cửa tiệm đâu. 15 vạn này rốt cuộc là chuyện gì vậy? Hơn nữa, cậu chỉ đi có một lần thôi mà. Không nói thật thì dì vặn tay cậu thành cái bánh quay trèo đấy. Dì ơi, tôi đi một lần là đủ rồi mà. Là ông chủ viên mời tôi đi đấy. Phong thủy trong tiệm của ông ấy có vấn đề, cho nên tài vận không tốt. Rồi tôi ra tay trổ tài. Tài vận của ông ấy tới, kiếm được tiền rồi, nên ông ấy không cần sang nhượng nữa. Cho nên ông ấy đã nói rồi, số tiền này là cho tôi, tiền cảm ơn mà. Là vậy sao? Đúng vậy. Sao dì cứ véo tai tôi hoài vậy? Không thì cậu véo lại tai tôi đi. Được thôi. Thơm quá đi. Dương Phàm đáng ghét, cậu giở trò sàm sỡ với tôi. Không có đâu gì, dì cứ cầm lấy tiền đi, tôi cầu xin dì, nhanh lên. Anh Lăng, Dương Phàm của Dương Quang Địa Ốc, tôi muốn một cái chân của hắn. Bao nhiêu tiền tôi cũng chi. Chặt tay chặt chân người ta mà chẳng chớp mắt lấy một cái. Thậm chí còn từng lấy mạng người nữa. Ngàn sai vạn sai đều là lỗi của ta. Xin ngươi đừng làm hại Dương Phàm. Tha cho hắn cũng không phải là không được, nhưng ngươi phải để ta nguôi giận đã. Vậy thì ngươi đi ăn với ta một bữa, rồi uống chút rượu. Ta đây xưa nay không thủ dai với ai, nhưng ngươi cũng phải cho ta cái bậc thang để xuống chứ, đúng không? Được, ta có thể đi ăn với ngươi, miễn là ngươi tha cho Dương Phàm. Lời Hoàng Minh Giang ta nói ra xưa nay chắc như đinh đóng cột. Tha cho Dương Phàm. Ta muốn một chân của hắn, còn thân thể của ngươi nữa. Ta muốn tất cả. Mua nhà hay bán? Mấy anh bạn này đến không có ý tốt đâu.
Ngươi nói đúng. Hôm nay đến đây chính là để chặt chân ngươi. Chặt chân ta. Chân này của ta cứng lắm, e là các ngươi chặt không nổi đâu. Thằng nhãi ngông cuồng, gần đất xa trời rồi còn mạnh miệng. Biết điều thì tự chặt đi. Nhanh lên, thành viên Hắc Long hội Thanh Lang, đừng để Lang ca ta đợi lâu, nếu không chân kia cũng không giữ được. Mấy người bây giờ lập tức quỳ xuống xin lỗi ta, rồi cút xéo đi. Ta có thể không truy cứu. Trời ơi, thằng nhãi này rượu mời không uống lại muốn uống rượu phạt. Lên cho tao. Khoan đã, tất cả dừng tay cho ta. Xin hỏi, ngài là Dương tiên sinh, Dương Phàm phải không? Sao vậy? Dương tiên sinh, chào ngài. Chu gia đang tìm ngài. Chu gia? Chu Mộng Giao tiểu thư, ngài có quen không? Cô ấy đang hôn mê sâu. Dạo này cô có thấy tim khó chịu không? Ngươi tránh ra, không ta gọi người đấy. Ngươi mà tiếp tục đeo nó, chưa đến 3 ngày chắc chắn sẽ mất mạng. Không thể nào, đây là quà bạn thân tặng tôi. Quả nhiên là vậy. Đây chính là hậu quả của việc không nghe lời tôi. Dương tiên sinh, vẫn mong ngài đến Chu gia cứu Chu tiểu thư. Không nghe lời thì phải chịu chút khổ sở. Mời. Dương tiên sinh, tình hình của Chu tiểu thư thực sự rất nguy hiểm. Ngươi... Đúng rồi, Hoàng Minh Giang đang định chuốc say. Khương Tiểu Nhu... Cái gì? Chán sống rồi. Ngươi đã gọi cho Thanh Lang chưa? Đây là thái độ của ngươi sao? Ngươi thật sự muốn Dương Phàm cụt tay gãy chân phải không? Ngươi không hầu hạ ta cho tốt. Cục tức này trong lòng ta làm sao nuốt trôi được. Cầu xin người ta thì phải có thái độ cầu xin. Ngươi đừng tưởng ta đang nói đùa với ngươi đấy nhé. Hoàng tổng, tôi cầu xin ông đừng làm hại Dương Phàm. Tôi van xin ông. Quỳ xuống. Quỳ, tôi quỳ ngay bây giờ. Ngươi từ chối làm người đàn bà của ta. Ngươi thanh cao lắm sao? Bấy nhiêu lần phá hỏng đường tài lộc của ta. Ngươi đắc ý lắm phải không? Còn giả vờ nữa. Tôi cầu xin anh, hãy gọi cho Thanh Lang. Chỉ cần anh tha cho Dương Phàm, anh muốn tôi làm gì, tôi cũng bằng lòng. Tôi van xin anh. Uống đi. Tôi uống. Nhưng mà anh, cô không có tư cách nói điều kiện với tôi. Cô còn lề mề nữa, tôi sẽ bảo Thanh Lang chém mất mạng Dương Phàm. Tôi uống. Bao nhiêu năm nay tôi vẫn luôn muốn có được cô. Cuối cùng tôi cũng đạt được rồi. Gì? Sao anh lại tới đây? Gì? Thả ta ra. Dì ơi, là tôi. Không sao, đừng sợ, có tôi ở đây. Dương Phàm. Không. Ngươi đừng lại gần. Ngươi muốn làm gì? Ta nói cho ngươi biết, ta và Thanh Lang của Hắc Long hội là huynh đệ. Ngươi mà dám động đến một sợi tóc của ta, ngươi và Khương Tiểu Nhu, cả hai người đều đừng hòng sống sót. Lang ca, mau đuổi tên nhà quê này ra ngoài đi. Lang ca.
Có phải tiền chưa đủ không? Không sao, tôi thêm tiền. Tôi thêm 10 vạn nữa, tôi thêm 10 vạn nữa. Ngươi có thêm 100 vạn cũng vô dụng. Ngươi dám động đến gì ta? Ta sẽ khiến ngươi cả đời không làm được đàn ông. Không, tôi vẫn chưa có con. Tôi van xin anh, tôi van xin. Đi thôi gì. Về nhà. Chính là vì ngươi mà việc chữa trị của Chu đại tiểu thư đã bị trì hoãn. Nếu Chu đại tiểu thư có bất kỳ sơ suất gì, tôi sẽ băm anh ra cho chó ăn. Đi nào. Xin hãy tha cho Dương Phàm. Tôi xin các người đấy. Gì? Dương Phàm, có thật là cậu không? Là tôi đây gì? Dương Phàm, dì sợ quá. Không sao đâu dì, đừng sợ. Tôi ở đây rồi. Có chuyện gì vậy gì? Bị khuôn mặt điển trai của tôi mê hoặc rồi. Tự luyến. Dương Phàm, tôi hỏi cậu, Thanh lang của Hắc Long hội sao lại có việc cầu xin tôi? Cầu xin cậu về phong thủy sao? Coi như là vậy đi. Vậy nên gì này, sau này gì không cần phải lo lắng nữa. Hoàng Minh Giang cũng không thể nào bắt nạt gì được nữa. Tối hôm qua là tôi đưa dì về đấy. Sao nào, còn muốn tôi bế dì đi làm nữa sao? Được thôi, vậy cậu bế tôi đi. Đau, cho chừa cái tội hỗn láo. Sao lại véo tay tôi nữa rồi? Thôi tôi đi làm đây. Alo, Dương tiên sinh, Chu đại tiểu thư sắp không ổn rồi, xin hãy cứu cô ấy. Ngô chủ nhiệm, cha của Chu Mộng Giao, Chu Nhân Khang, có cách nào để con gái tôi tỉnh lại không? Bây giờ, bác sĩ chủ nhiệm, Ngô Hàng, không phải là vấn đề tỉnh hay không, mà là có thể sống tiếp hay không. Bạn thân Chu Mộng Giao, Đường Giai Giai, ngay cả bây giờ đưa cô ấy đến bệnh viện với tình trạng tim của Chu đại tiểu thư bị giãn nở. Anh trai Chu Mộng Giao, Chu Thế Kỳ, rất có thể trên đường đi không chịu được áp lực mà vỡ tung. Phải làm sao bây giờ? Ngô chủ nhiệm, nhất định phải nghĩ cách cứu em gái tôi. Chỉ có cách này thôi. Dùng kim châm vào huyệt tim, dẫn máu ra. Như vậy mới có thể làm giảm áp lực cho tim của cô ấy. Cái này phải châm vào tim sao? Đúng vậy, chỉ có cách này thôi. Trần đại sư phong thủy Trần Thừa, trước khi Mộng Giao hôn mê có nhắc đến một thầy phong thủy. Chẳng lẽ không phải vấn đề phong thủy sao? The film was translated and narrated by M Media. Tôi cầm la bàn dò xét nhiều lần. Tình trạng của đại tiểu thư chẳng liên quan gì đến phong thủy cả. Chu thúc, Ngô chủ nhiệm là chuyên gia nội khoa uy tín nhất Thanh Châu, ông phải tin tưởng khoa học chứ. Ngô chủ nhiệm, vậy thì làm phiền ông rồi. Cũng may là gặp được tôi. Nếu là bác sĩ khác thì chỉ có thể trơ mắt đứng nhìn Chu đại tiểu thư vỡ tim mà mất mạng. Tôi không nói khoác đâu. Liệu pháp dẫn máu này là bí quyết gia truyền nhà tôi rất tự tin với phương pháp này. Vậy thì tốt. Vậy xin Ngô chủ nhiệm mau dẫn máu cho em gái tôi. Được. Chu Mộng Giao bị hôn mê là do vấn đề phong thủy và tà khí gây ra.
hoàn toàn không phải là vấn đề về chức năng tim. Vậy cậu châm cứu cái trò trống gì thế hả? Thằng điên nào dám đến Chu gia làm loạn vậy? Thế Kỳ ca, anh mau gọi người tống cổ hắn ta ra ngoài. Thanh Lăng, ta mặc kệ hắn là ai, tống cổ hắn ra ngoài cho ta. Làm theo lời Thế Kỳ nói, mau lôi ra ngoài. Chu gia chủ, xin hãy nghe tôi nói, vị này là Dương Phàm, Dương tiên sinh, chính là người được tìm đến lúc đại tiểu thư bị hôn mê. Cái gì? Người tìm được người rồi? Mộng Giao, không phải vấn đề chức năng tim. Thời gian không chờ đợi ai, tôi phải đánh thức cô ấy trước rồi hãy nói, được không? Cậu nói không phải vấn đề về tim thì không phải vấn đề về tim sao? Trần đại sư bậc thầy phong thủy đã nói rồi, không liên quan gì đến phong thủy. Ngươi dám nghi ngờ Trần đại sư, khinh thường Ngô chủ nhiệm. Ngươi là cái thá gì? Ngươi chính là người bạn thân đưa tà vật cho cô ấy, đúng không? Ngươi vu khống ta. Chu thúc, tôi thấy tên này đến đây là muốn câu giờ. Hắn muốn Mộng Giao mất mạng đấy. Cha, những lời Mộng Giao nói lúc thần trí không tỉnh táo, cha thật sự tin sao? Mời Ngô chủ nhiệm mau dùng châm đi. Nếu còn chờ đợi nữa, Mộng Giao có mệnh hệ gì thì chúng ta sẽ hối hận không kịp đấy. Ngô chủ nhiệm, xin hãy dùng châm đi. Một thằng nhãi danh cũng dám thách thức quyền uy của ta. Chu gia chủ, sau khi xong chuyện, ngươi phải cho ta một lời giải thích. Điều này căn bản là đang sỉ nhục ta. Ngươi yên tâm, chỉ cần con gái bình an vô sự, Chu Nhân Khang ta nhất định sẽ làm ngươi hài lòng. Đại tiểu thư trước đó đã nói, bất kể ai ngăn cản, nhất định phải cứu nàng. Thời gian không chờ đợi ai cả. Vô Liêm Sỉ, ngươi đang làm cái gì vậy? Hắn, tính mạng đang ngàn cân treo sợi tóc, hắn ta lại dám sàm sỡ Mộng Giao. Ngươi chán sống rồi sao? Thanh Lăng, ta ra lệnh cho ngươi lấy mạng tên đồi bại này. Cô ấy tỉnh lại rồi. Mộng Giao, em tỉnh rồi. Tốt quá rồi. Mộng Giao, để cha xem nào, tại sao cô ấy lại tỉnh? Sao cô ta có thể tỉnh lại? Mộng Giao, cô làm mọi người lo lắng lắm đấy. Mộng Giao, cô đang làm gì vậy? Tại sao cô lại hại tôi? Mộng Giao, sao tôi có thể hại cô được? Có phải lúc hôn mê cô gặp ác mộng không? Mộng Giao, em hôn mê cả ngày rồi. Giai Giai vẫn luôn túc trực bên em. Đúng vậy, đứa nhỏ Giai Giai này quả thật rất tốt. Mọi người đều không tin con. Ngô chủ nhiệm, tình hình này là sao vậy? Hôn mê lâu, tư duy hỗn loạn, cái này thực sự bình thường. Tranh thủ lúc cô ấy còn đang tỉnh táo, mau đưa đến bệnh viện làm phẫu thuật tim mạch đi. Đầu óc tôi rất bình thường, không cần đến bệnh viện nào cả. Chính là cô ta hại tôi. Chủ thúc, ông xem tình hình của Mộng Giao còn nghiêm trọng hơn lúc trước khi hôn mê. Chắc chắn là hắn ta dùng thủ đoạn tà ác. Ta xem người rốt cuộc muốn cứng miệng đến khi nào. Ngươi làm cái thứ quỷ quái gì thế này? Đương nhiên là một trong những nguyên nhân hại con gái ông rồi. Đây là thứ ngươi có thể chạm vào sao? Ngươi có chút bản lĩnh, nhưng ngươi cũng đừng xem thường ta. Trần đại sư, độc, kịch độc. Đại tiểu thư tức ngực, thậm chí hôn mê, đều là tại nó. Ta độc lấy mạng người, không chớp mắt. Ta vẫn luôn xem ngươi là người bạn tốt nhất. Ta rốt cuộc đã làm gì mà khiến người hận ta đến vậy? Nhất định phải lấy mạng ta. Mộng Giao, cô mà không nói nữa, ta sẽ khiến cô vĩnh viễn không có cơ hội mở miệng. Mộng Giao, cô hãy tin ta. Ta không biết nó có hại. Là Ngô thiếu giới thiệu cho Trịnh đại sư ở Hương Giang. Ông ta nói Bích tỷ đã được khai quang, rất tốt cho sức khỏe và tinh thần. Ta không muốn hại cô. Mọi người hãy tin tôi. Ý cô là Ngô Tử Hào nhà họ Ngô? Đúng. Cô đi đi. Từ nay về sau, đừng bước chân vào nhà họ Chu nữa. Cút.
Cô ta suýt hại mất mạng Mộng Giao. Cứ để cô ta đi như vậy sao? Chúng ta không thể hành động thiếu suy nghĩ. Ngô thiếu gia, Chu Mộng Giao tỉnh rồi. Là một người tên Dương Phàm đã phá hỏng kế hoạch của ngài. Tiên sinh, cảm ơn anh. Nếu không có anh thì tôi đã mất mạng rồi. Cô nói xem, nếu cô sớm nghe lời tôi thì còn có chuyện hôm nay nữa không? Hắn cầm trên tay chẳng hề bị ảnh hưởng. Hắn ta rốt cuộc là nhân vật phương nào? Dương tiên sinh, anh là ân nhân cứu mạng con gái của tôi. Từ nay về sau, bất cứ chuyện gì, chỉ cần nhà họ Chu tôi có thể giúp được, nhất định sẽ dốc hết sức lực. Thanh Lăng, ngươi làm tốt lắm. Chu gia chủ quá lời rồi. Tôi cũng chỉ tình cờ gặp được Dương tiên sinh. Hơn nữa đại tiểu thư có thể tỉnh lại cũng là nhờ Dương tiên sinh. Có thể không cản trở, tiếp tục cấp cứu. Anh, vừa rồi anh đối với tiên sinh có chút thất lễ đấy. Dương tiên sinh, tôi quá lo lắng cho Mộng Giao. Ngài đại nhân đại lượng bỏ qua cho. Cậu vừa nói Bích tỷ là một trong những nguyên nhân. Vậy còn nguyên nhân khác? Nhất định là Đường Giai Giai. Ba không nên để cô ấy đi. La lối om sòm cái gì? Nghe Dương tiên sinh nói, nguyên nhân còn lại là gì? Không phải cái khác, mà chính là phong thủy nơi này. Phong thủy? Không thể nào. Năm xưa tôi là người chọn căn biệt thự này cho nhà họ Chu. Không dám nói là tốt nhất Thanh Châu, nhưng cũng nằm trong top 5. Tôi dám lấy mạng ra đảm bảo sẽ không có vấn đề gì. Đại sư và ba tôi quen biết nhau mấy chục năm rồi, ông ấy sẽ không hại chúng ta. Đường Giai Giai và em cũng quen biết từ nhỏ mà. Trần Thừa ta tuy không phải người tốt gì, nhưng cũng chưa từng hại ai. Bản tính của Trần Đại Sư tôi vẫn hiểu rõ. Hơn nữa nhiều đại sư phong thủy đều nói đây là đất lành. Dương tiên sinh, ngài xem lại lần nữa. Dương Đại Sư, khu này dài và uốn lượn như rồng cuộn mình. Ngôi nhà này chính là đầu rồng. Đứng trên cao nhìn xuống, giống như cá vượt vũ môn. Ở lâu dài nhất định sẽ thăng tiến vùn vụt. Cậu nói đúng, nhưng mà nó vẫn có vấn đề. Dương tiên sinh, vừa rồi tôi có chút mạo muội, mong ngài lượng thứ. Đây chính là cái gọi là không đánh không quen biết. Trần Đại Sư về mặt phong thủy vẫn có kiến giải độc đáo. Tôi thấy sau này hai người sẽ có rất nhiều chuyện để bàn luận đấy. Bàn luận thì không cần đâu. Trình độ của Dương tiên sinh cao thâm, tôi chưa từng thấy bao giờ. Lại còn trẻ như vậy, thật là tương lai vô lượng. Đại sư luôn cao ngạo. Ông ấy có thể nói ra những lời này thật sự không dễ dàng. Hơn nữa, ông ấy đã xin lỗi cậu rồi. Hay là để tôi thay mặt ông ấy xin lỗi cậu? Mọi người nói vậy, cứ như tôi nhỏ nhen lắm vậy. Thế này đi, ông đi theo tôi. Ông đứng ở đây, rồi nhìn về phía xa. Nhãn lực của Dương Đại Sư quả nhiên phi phàm. Từ đây có thể nhìn thấy đuôi rồng, đầu đuôi nối liền, là thế viên mãn. Đa tạ ơn cứu mạng của Dương lão sư. Vừa rồi tôi như bước chân vào vũng lầy, tâm thần bất định không thể thoát ra. Đây là chuyện gì vậy? Trần Đại Sư, ông không sao chứ? Ba, sao ba còn quan tâm đến hắn ta? Hắn ta muốn hại mất mạng cả nhà chúng ta. Trần Thừa, chúng ta không thù không oán, người vậy mà lại toan tính trôn một quả đại lôi. Không liên quan đến hắn, vậy là nguyên nhân gì? Dương Đại Sư, có cách giải quyết nào không? Cái gọi là đuôi rồng có phải bị chặt đứt rồi không? Chặt đứt đuôi rồng. Năm ngoái, việc sửa đường này quả thực đã phá 2 tòa nhà. Điều này có quan hệ gì sao? Con đường này giống như một lưỡi dao cắt đứt đuôi rồng,
phong thủy trực tiếp đảo lộn. Sinh sôi nảy nở ở đầu rồng. Gần đây nhà họ Chu có phải làm buôn bán không thuận lợi, hoặc người nhà hay đau ốm không? Tôi nằm viện nửa tháng, mấy hôm trước mới xuất viện. Chuyện công ty cũng liên tiếp xảy ra. Cha, chúng ta dọn nhà đi, đây là nhà ma ám. Dọn nhà không cần thiết. Như vậy đi, ta viết cho các ngươi mấy món vật liệu, các ngươi chia nhau đi thu thập. Quay lại ta sẽ bày trận pháp ở đây, tiêu trừ oán sát. Điều quan trọng nhất bây giờ là sức khỏe của Chu Mộng Giao. Sức khỏe của Mộng Giao, còn chuyện gì nữa sao? Ta đề nghị vẫn nên nhanh chóng đến bệnh viện làm kiểm tra toàn diện. Da thật mịn màng. Ngô chủ nhiệm, sát khí này bệnh viện có thể xử lý được sao? Sát khí này, sát khí quấn thân, phiền phức lớn rồi. Trong cơ thể Mộng Giao sao lại có thứ quỷ quái này? Chẳng lẽ cô ấy lại hôn mê nữa? Mộng Giao tâm địa lương thiện, sao lại gặp phải tai ương như vậy? Ba, có lẽ đây đều là số mệnh của con. Dương đại sư tự có cách giải quyết. Dương Phàm, ngươi sẽ cứu ta chứ? Chỉ cần có thể cứu Mộng Giao. Có gì cần, ngài cứ dặn dò. Vậy thì các ngươi phải ra ngoài trước, ta phải dùng bí pháp bài trừ sát khí này ra ngoài. Được, chúng ta ra ngoài. Trời ơi, Dương Phàm, ngươi chóng mặt rồi. Ngươi thổi ngươi cũng chóng mặt. Nào, đặt miệng chai hướng vào ngực, nhất định phải áp sát. Được. Trắng quá, to quá. Vậy bây giờ có thể thi triển bí pháp của ngươi rồi chứ? Đương nhiên có thể. Nhưng mà ngươi phải cởi quần áo ra trước đã. Hả? Hả cái gì? Ngươi không cởi quần áo, ta làm sao thi triển kỹ pháp? Vậy sao? Vậy ngươi có thể quay người lại được không? Thế này đã ngại ngùng rồi sao? Vậy ngươi bây giờ đã thẹn thùng, một lát nữa chẳng phải tìm cái khe đất chui xuống sao? Bí pháp của Dương Phàm chẳng lẽ là dùng thân thể hắn hút tà khí cho ta? Sao có thể được? Ta và hắn đâu phải vợ chồng. Nhưng ta cũng không muốn mất mạng. Thật ra hắn cũng rất được. Vậy quần có cần cởi không? Quần ngươi muốn cởi thì cũng không phải không được. Trời ơi, lại nữa rồi. Vậy ta bắt đầu. Ba, Dương Phàm kêu Mộng Giao cởi quần áo. Hắn sẽ không phải là đối với Mộng Giao có ý đồ bất chính chứ? Chu đại tiểu thư này, người lại xinh đẹp, dáng người lại chuẩn. Hai người trẻ tuổi này ở bên trong ở riêng với nhau, việc này khó tránh khỏi. Không thể nào, các người chắc chắn nghe nhầm rồi. Dương đại sư tuy trẻ, sao có thể là loại người tầm thường đó chứ? Trắng quá. Ngươi chuẩn bị xong chưa? Ta bắt đầu đây. Ta chuẩn bị xong rồi, ngươi cứ tới đi. Độ mạnh này thế nào? Đau không? Không đau. Thật thoải mái. Vậy ta sẽ dùng lực mạnh hơn. Dừng tay, buông em gái ta ra. Sao vậy? Hiểu lầm rồi, ta tưởng. Tà khí thật đáng sợ.
Công lực của Dương đại sư quả nhiên là xuất thần nhập hóa. Ngươi lại cứu Mộng Giao một lần nữa. Ngài là ân nhân của em gái tôi, đó chính là ân nhân của Chu Thế Kỷ tôi. Anh, có phải vừa rồi anh nghĩ hắn sẽ làm gì em không? Anh xem em là loại người gì chứ? Anh coi thường em thì thôi đi, tiên sinh chính là cao nhân. Anh xin lỗi, anh chỉ quan tâm em thôi mà. Dương tiên sinh là cao nhân, chắc sẽ không so đo với anh đâu. Lỗ Mãng hấp tấp. Khi nào mới có thể trầm ổn một chút? Ba, nói cứ như vừa nãy ba không lo lắng ấy. Dương tiên sinh, Mộng Giao hẳn là không sao rồi chứ? Tà khí bức ra được 7-8 phần rồi. Thêm một lần nữa chắc là có thể khôi phục hoàn toàn. Vậy thì tốt. Xin nhận lão phu một lệnh, chôn bình tà khí này xuống dưới đất. Đợi ta tự mình hồi phục lại, ta sẽ quay lại. Được, đều nghe ngươi. Tiền khám. Alo. Đến muộn rồi. Dì không biết đâu, cỗ sát khí đó giống như hắc long vậy, gào thét trong cơ thể Chu Mộng Giao. Dì thử nghĩ xem nàng ấy khó chịu đến mức nào. Tôi vừa thấy tình hình này, tôi liền nói với cỗ sát khí đó, ta đây, yêu nghiệt, mau ra khỏi người nàng ấy, cho ta. Đoán xem sao? Nó không những không ra khỏi người nàng ấy, mà còn muốn chui vào người ta nữa chứ. Ta khà khà một trận, liền phong ấn nó vào miệng bình. Ta nói, trước mặt tiểu gia là rồng thì ngươi phải cuộn mình lại, là hổ thì ngươi phải nằm xuống cho tiểu gia. Sau đó cả nhà họ Chu đối với tiểu gia chúng ta vô cùng cảm kích. Đúng vậy, chắc chắn rồi, chỉ thiếu nước quỳ xuống dập đầu một cái thôi. Vậy nên đây là lý do cậu đến muộn vậy sao? Dì nhỏ, cứu người một mạng hơn xây 7 tòa tháp. Vậy tiểu gia, có phải là gì nên thưởng cho cậu rồi không? Việc ta hàng yêu trừ ma này là điều đương nhiên. Nhưng gì? Nếu muốn khen thưởng. Đâu? Gì? Khen thưởng nào lại véo tai thế này? Đâu? Tự ý chạy ra ngoài chơi, còn bịa ra cái lý do này. Không véo cậu thì véo ai? Tôi có ra ngoài chơi đâu, cứ véo mãi. Dì nhỏ, dì làm vậy là sao? Dương Phàm, chúng ta đã tiết kiệm đủ tiền nhà rồi, cuối cùng không cần phải về quê nữa. Nếu không có cậu thì ta biết làm sao. Dì, cái này có là gì đâu chứ. Dì cứ chờ mà kiếm bộ tiền đi. Đợi chúng ta kiếm được nhiều, chúng ta sẽ đổi biệt thự. Định mua biệt thự luôn rồi sao? Bà chủ Khương, kiếm bộ tiền rồi đây mà. Chúng tôi nói đùa thôi. Trung tỷ đến thu tiền nhà phải không? Tôi sẽ chuyển 25 vạn cho cô ngay. Cô nhầm rồi, bây giờ là 40 vạn một năm. Trung tỷ, chị đừng nói đùa nữa. Tôi bận tối mặt tối mũi từ sáng đến giờ, quay như trong chóng. Tôi nào có thời gian rảnh mà nói đùa với cô chứ. Tự nhiên tăng giá. Bà cô này, đừng nói linh tinh, tôi sẽ tự xử lý. Trung tỷ, hợp đồng của chúng ta tuy là ký 1 năm một lần, nhưng chị tăng giá đột ngột thế này, ít nhất cũng phải báo trước 1 tiếng chứ, đúng không? Giá cả xung quanh này thế nào? Chắc cô rõ hơn tôi chứ. Ta sở dĩ cho cô cái giá rẻ mặt đó là thấy cô một thân một mình ở ngoài khó khăn. Nhưng cô đừng tưởng lòng thương hại của ta là chuyện đương nhiên. Bao nhiêu năm Trung tỷ chăm sóc, ta thật lòng rất cảm kích. Nhưng tăng một lúc nhiều thế này, nói thật với cô, bây giờ có người trả 40 vạn một năm. Nếu cô chấp nhận được thì cứ tiếp tục thuê. Nếu cô không chấp nhận được hoặc không xoay được từng ấy tiền thì mau dọn đi, ta cho người khác thuê. Hoàng Minh Giang đối diện đúng không? Mặc hắn là ai? Nhà ta không lo không cho thuê được. Trung tỷ, tôi hiện tại thật sự không có nhiều tiền như vậy. Hay là tỷ cho tôi thêm chút thời gian để tình chúng ta cho cô bao nhiêu thời gian? 1 tháng? Nửa năm? Khương Tiểu Nhu,
Cô cũng mở công ty mà. Cô đừng có ngây thơ mà nghĩ tình nghĩa có thể giải quyết vấn đề. Cô muốn thuê thì liền tay chuyển tiền cho ta. Cô không thuê nữa thì liền tay dọn đi. Trung tỷ, vậy thì ít nhất cũng phải cho tôi chút thời gian. Tôi phải tìm chỗ mới chứ. Đó là chuyện của cô, liên quan gì đến ta? Làm xong việc tôi sẽ quay lại. Khi đó trong nhà vẫn còn đồ, có cái nào tính cái đó. Ta sẽ cho người vứt hết ra ngoài giúp cô. Trung Tuệ, ủi thế hiếp người, oai phong lắm sao? Chu tiểu thư, ngọn gió nào đưa cô đến đây vậy? Chu tiểu thư, cô đừng hiểu lầm. Cô Khương Tiểu Nhu này ỷ vào tôi tốt bụng, mỗi lần đến kỳ đóng tiền nhà đều năn nỉ ôi với tôi. Cô ta coi tôi là đồ ngốc sao? Sao tôi nghe nói là cô tăng tiền thuê nhà từ 25 vạn lên 40 vạn, không cho người ta thời gian xoay tiền, cũng không cho người ta thời gian tìm chỗ mới. Là tôi nghe nhầm, hay là quý nhân như cô hay quên? Tôi cũng chỉ là bị Khương Tiểu Nhu làm cho tức thôi. Cô đến đây làm gì? Cậu nói chuyện với khách như thế sao? Tiểu thư xin chào, không biết tiểu thư muốn mua nhà hay bán nhà? Mua nhà đất của Dương Quang chúng tôi. Rất. Khương Tiểu Nhu, cô biết cô ta là ai không? Đừng có làm trò cười cho thiên hạ. Tôi thấy người làm trò cười chính là cô đấy. Đồ nhà quê, vô giáo dục. Chu tiểu thư, địa ốc Gia Hòa đối diện cũng là khách thuê của tôi. Bên đó còn bài bản hơn chỗ này nhiều. Dù là mua nhà hay bán nhà, bên đó đều có thể đáp ứng được nhu cầu của cô. Cô cứ đi theo tôi. Mộng Giao đến đây đương nhiên là tìm tiên sinh của tôi rồi. Chẳng lẽ những gì Dương Phàm vừa nói với ta đều là sự thật? Đại tiểu thư Chu gia. Chuyện là cô không ở nhà nghỉ ngơi cho khỏe mà tới đây làm gì vậy? Dạo này tôi thấy người khỏe hơn nhiều rồi. Chỗ nào cũng thoải mái, nhất là chỗ này. Cho nên dừng lại đã. Người tôi bây giờ đang rất yếu. Cái đó, nếu cô muốn tìm tôi lần thứ hai, tôi đâu phải làm bằng sắt. Cô cũng phải cho tôi thời gian khôi phục nguyên khí chứ, để đảm bảo lần sau có thể khiến cô được thỏa mãn, tận hưởng sự sung sướng tột cùng. Tôi cần phải có trạng thái đỉnh cao. Họ đang nói gì mà dữ dội vậy? Đại tiểu thư và thằng nhóc này gian díu với nhau, không nên như vậy. Tiên sinh hiểu lầm rồi. Lần này tôi đến để đưa tiền cho tiên sinh. Cô nói sớm thì có phải tốt không? Nhưng mà nói đến tiền thì hơi bị phản tục rồi. Tôi cũng không biết nên cảm ơn tiên sinh thế nào, nên chuẩn bị 1 triệu. Bao nhiêu? 1 triệu đó. Không ngờ tiên sinh lại xem tiền như rác rưởi. Thật xin lỗi. Tôi đây đúng là xem tiền như rác rưởi, nhưng mà cũng không thể phụ lòng thành ý của người ta được. Số tiền này tôi đành miễn cưỡng nhận vậy. Cảm ơn tiên sinh. Về nói với chồng cô, tất cả hợp đồng của hắn với Chu gia bây giờ chấm dứt. Chu đại tiểu thư, cô không thể cắt đứt hợp đồng của nhà chúng tôi được. Nhà chúng tôi biết sống sao đây? Lúc cô cản đường sống của người khác, cô có nghĩ đến người ta sống thế nào không? Sao đến lượt cô lại cuống lên thế? Chu gia chúng tôi có rất nhiều cửa hàng, 2 người có thể đi xem thoải mái, chọn tùy ý, đi thôi gì. Tiểu Nhu, không phải cô bảo chúng tôi tối nay phải rời đi sao? Sao vậy, bây giờ lại không cho ra khỏi cửa nữa? Không, không phải vậy. Tiểu Nhu, đừng dọn nữa. Tôi sẽ không lấy 1 đồng tiền thuê nhà nào. Cô giúp tôi đi. Nể tình chúng ta quen biết bao nhiêu năm nay. Trung tỷ quỳ xuống xin cô đấy. Cái này, cô làm gì vậy? Mau đứng dậy đi. Nhà chúng tôi không thể cắt đứt hợp tác với Chu gia được. Cô làm ơn đi mà. Dương Phàm, hay là chúng ta đừng dọn nữa. Dì đúng là quá mềm lòng. Tôi nói cho cô biết, còn có lần sau, dù cô có dập nát đầu, chúng tôi vẫn đi. Không, sẽ không có lần sau đâu. Cậu, ta xin thề. The film was translated and narrated by M Trung tỷ, Media. 25 vạn tiền thuê nhà ta đã chuyển cho cô rồi. Đã
đã nói là không cần tiền thuê nữa rồi. Bao nhiêu thì cứ bấy nhiêu. Ngươi cứ yên tâm, Dương Phàm sẽ không làm khó người đâu. Chuyện này, vậy thì lầu trên ngươi cũng dùng đi, dù sao bỏ không cũng phí. Khương tiểu thư, cô không cần phải khách sáo với cô ta, đây là cái giá cô ta phải trả. Chu tiểu thư nói đúng. Dẫm nát cái mạnh căn của ta, ta sẽ cho các ngươi mất mạng không có chỗ chôn. Hôm nay chỉ là mới bắt đầu thôi. Hoàng Minh Giang, ngươi lại muốn làm gì? Đợi các ngươi dọn đi rồi, ta sẽ thuê chỗ này. Ta còn không được đến xem nơi làm việc của mình sao? Nhắc nhở các ngươi một chút, gọi công ty chuyển nhà đi, không thì mấy thứ này bị vứt đi thì tiếc lắm. Vậy ta cũng nhắc nhở ngươi một chút, ngươi hôm nay chắc chắn gặp xui xẻo. Sao hả? Ngươi còn muốn đánh ta nữa sao? Chủ nhà gọi điện kêu ta đi ký hợp đồng, nói cho các người biết mau dọn đi. Alo chủ nhà, cô đến văn phòng của tôi rồi. Được, tôi đến ngay, đến ngay. Chủ nhà, Khương Tiểu Nhu kia chọc cô tức giận đến vậy rồi. Theo tôi nói thì nhanh chóng tìm vài người ném cô ta cùng đồ đạc ra ngoài cho xong. Tôi tìm người rồi. Hơn nữa, người đã đến rồi. Vậy ta phải xem náo nhiệt mới được. Hoàng tổng, không ổn rồi. Hốt hoảng như vậy có ra thể thống gì? Có người đập phá công ty. Đập phá là Dương Quang Địa ốc. Liên quan gì đến các ngươi? Xem náo nhiệt thôi. Mấy người đúng là lo chuyện bao đồng. Chủ nhà, người cô tìm hiệu quả cũng nhanh thật đấy. Đại tiểu thư Chu gia, giúp tôi tìm người của Hắc Long hội. Ngươi nói xem có nhanh không? Đại tiểu thư Chu gia. Chủ nhà, nhân mạch của cô cũng rộng thật đấy. Hoàng tổng, gọi mãi, gọi hồn sao? Tiếng gì vậy? Công ty chúng ta bị sao vậy? Bọn họ đập phá đấy, chính là công ty của chúng ta. Cái gì? Không cần đi xem nữa. Không phải, chủ nhà, người cô tìm hình như đập nhầm chỗ rồi. Không nhầm đâu, đập chính là Gia Hỏa Địa ốc. Không phải chứ, chủ nhà, ý cô là sao? Ý gì? Bà đây bị cậu hại rồi. Chuyện gì thế này? Dì nhỏ, tôi đã nói với dì rồi mà. Hoàng Minh Giang hôm nay gặp hạn. Chuyện lần trước, tôi biết cậu rất bực mình. Nhưng cậu xem tôi bây giờ, chẳng phải chẳng có việc gì làm sao. Hơn nữa tôi đảm bảo sau này tuyệt đối sẽ không bị Hoàng Minh Giang lừa nữa. Tìm người đập phá tiệm là phạm pháp. Cậu bảo những người đó đi đi. Dì nhỏ, dì xem thường tôi quá rồi. Một mình tôi cũng có thể khiến Hoàng Minh Giang sống không yên ổn. Tôi cần gì phải tìm người chứ? Nhưng mà chủ nhà, cô không thể làm vậy được. Tôi đã tuyệt tự rồi. Gia Hòa chính là tất cả của tôi. Cô không thể làm vậy được. Tôi quỳ xuống. Tôi quỳ xuống xin cô. Bày mưu hãm hại tôi. Tôi sẽ chặt đứt hết đường lui của cậu. Cô nghe tôi nói này. Nếu Chu tiểu thư không đến thì chỗ họ đập phá chính là chỗ của chúng ta. Dì nhỏ, có tôi ở đây sẽ không có ai bắt nạt gì đâu. Dương Phàm, nếu không có cậu, yên tâm đi, tôi sẽ luôn ở bên cạnh dì. Tôi đi nghe điện thoại đã. Tiểu Nhu, có phải gặp khó khăn gì rồi không? Không sao đâu, chỉ cần con chịu về nhà. Đừng nói 40 vạn, 400 vạn, 4.000 vạn, ba cũng cho con. Tôi nói lại lần cuối, nhà của tôi chỉ có một, là ở Tiểu Câu Tử thôn. Ba của tôi họ Khương. Xin Lý tiên sinh, đừng nhận bừa người thân. Ai đấy?
Không có ai. Điện thoại lừa đảo. Chuyện là chúng ta tan làm sớm nhé. Tôi dẫn cậu đi ăn ngon. Đi thôi. Dì nhỏ. Sao vậy? Không vui sao? Nhưng mà không sao. Tôi có một thứ có thể làm dì vui. Thật ra thì tôi không có gì không vui cả. Nhưng bây giờ tôi rất không vui. Thấy tiền mà vẫn không vui sao? Cậu và Chu đại tiểu thư rốt cuộc là quan hệ gì? Cậu thành thật khai báo đi. Tôi với cô ấy chỉ là quan hệ bác sĩ, bệnh nhân đơn thuần thôi. Đừng nói cậu có phải bác sĩ hay không. Trước tiên là tiền khám 100 vạn. Sau đó Chu tiểu thư vì cậu mà hủy bỏ hợp tác với nhà Trung Tuệ. Hơn nữa cửa hàng ở trung tâm thành phố, muốn chọn nào thì chọn. Cậu nói với tôi, cậu với cô ấy là quan hệ bác sĩ, bệnh nhân đơn thuần. Dì nhỏ, dì đang trách tôi sao? Dương Phàm và Chu Mộng Giao thật sự thành đôi rồi. Dì xem, chuyện là thế này. Cũng là tại tôi quá ưu tú. Khuôn mặt như của tôi mà ra đường, ai mà chịu nổi chứ? Cho dù là Chu Mộng Giao này có hứng thú với tôi thì cũng là lẽ thường tình thôi. Tôi không cho cậu qua lại với tôi. Ý tôi là lần đầu cậu đến thành phố, ta không muốn cậu bị người khác lừa gạt. Dì nói gì vậy? Dì nhỏ, dì thật khéo ăn nói. Quả là trò hề. Ai lại đi lừa một tên nhà quê chứ? Là cái đồ mụ đàn bà rắn rết hại bản thân. Ông xã, tên rác rưởi này lại mắng người ta. Anh phải làm chủ cho em. Bọn họ là ai? Hắn chính là kẻ dùng thủ đoạn tà ác che mắt Chu gia, hại em bị đuổi ra khỏi nhà. Là tên lừa đảo đấy. Chồng của Đường Giai Giai, Lục Cần Phu, 20 mấy năm tình bạn giữa em và Mộng Giao đều bị hắn phá hủy rồi. Em khổ tâm lắm. Đường Giai Giai, cô có ý kiến với ta thì cứ nhắm vào ta. Đừng có ở đây mà ác ý bôi nhọ. Ta nào có rảnh bôi nhọ một tên nhà quê. Ông xã, cô ta lại càng thú vị hơn. Em và cô ta là bạn học đại học. Cô ta có 2 thân phận. Một là con gái bị bỏ rơi của Lý gia, 2 là vị hôn thê của Ngô thiếu. Cô ta chính là Khương Tiểu Nhu. Dì nhỏ, cô ta nói vị hôn thê là ý gì? Cậu đừng nghe bọn họ nói bậy. Đường Giai Giai, chúng tôi đang ăn cơm ở đây, xin cô đừng làm phiền chúng tôi. Ta nói bậy? Sao nào? Ngươi sợ tên này biết ngươi có vị hôn phu sao? Ngươi không cho ta nói, ta càng muốn nói. Vị hôn thê của Ngô thiếu, bao nhiêu nữ nhân cầu còn không được. Ngươi có tư cách gì mà ở đây không bằng lòng? Lại đi thích một tên nhà quê. Khương Tiểu Nhu, cô cũng thật ti tiện. The film was translated and narrated by M Media. Ngươi, Dương Phàm, không được đánh người. Mụ ta mồm 5 miệng 10, hôi không chịu nổi. Cái miệng này đáng bị đánh. Ông xã, hắn đánh em, anh mau xử hắn đi. Đồ không biết tốt xấu, quỳ xuống, tự tát tay, rồi xin lỗi vợ ta. Xin lỗi, ta xin lỗi. Đường Giai Giai, xin lỗi cô. Khương Tiểu Nhu, cô cút sang một bên đi. Dì nhỏ, Dương Phàm, chúng ta đừng đánh nhau nữa, không đánh nhau. Được rồi, dì nhỏ, ta đã nói vậy rồi. Ta sẽ không chấp nhận với phụ nữ có thai. Ngươi nói bậy. Khương Tiểu Nhu, chúng ta là bạn học nhiều năm, ta không so đo với các ngươi, nhưng ta hy vọng cô quản tốt cái miệng của hắn. Ông xã, em muốn uống canh ở tiệm bánh Đại Lang ở phố Tây, chúng ta đến đó đi. Vậy em phải dùng miệng đút anh đấy. Anh hư quá. Đại Lang, đến giờ uống thuốc rồi. Cậu ấy lẩm bẩm một mình. Không liên quan đến cậu ấy. Tên tiểu tử, ngươi chán sống rồi đúng không? Đừng có đem lòng đại lượng của người khác làm vốn cho cái mồm không kiêng nể của nhà ngươi. Ngươi đúng là đại lượng thật. Bản thân không thể sinh con, nhưng vợ thì có thai rồi. Đại lượng đến mức trong bụng vợ mình lại mang giọt máu của người khác. Em thật sự có thai rồi sao? Hôm nay đi bệnh viện làm gì vậy? Ông xã, hắn nói bậy đó. Chúng ta đi thôi.
em thật sự có thai rồi. Ông xã, chúng ta đã đi bệnh viện vô sinh hiếm muộn toàn quốc. Nỗ lực của chúng ta cuối cùng cũng được đền đáp rồi. Em định cho anh một bất ngờ, nhưng anh lại biết trước rồi. Đều tại anh ấy phá hỏng nghi thức của chúng ta. Ông xã, chúng ta mau về báo cho cha mẹ biết thôi. Địa ốc Lục gia đã có người nối dõi rồi. Chúng ta đi thôi. Ông xã, anh, sao anh lại đánh em? Rốt cuộc là giọt máu của ai? Ông xã, anh quên rồi sao? Là bài thuốc cha tìm được tháng trước. Nó đã có tác dụng rồi. Không nói phải không? Rốt cuộc là giọt máu của ai? Em nói, đừng đánh nữa. Em nói, là của Ngô Thiếu, Ngô Tử Hào. Ngô Tử Hào thích gái có chồng. Hắn ta cứ đòi chơi em. Với quyền thế của hắn, em không dám từ chối. Nhưng khi ở dưới thân hắn, em đã tưởng tượng hắn là anh. Cho nên, nói một cách nghiêm túc thì em không thật sự ngoại tình. Em chỉ ngoại tình chay thôi, ông xã. Đừng lấy mạng em, cô đứng lại đó. Sắp xảy ra án mạng rồi, đồ đàn bà thối tha. Đừng lấy mạng tôi, cô đứng lại đó. Địa ốc Lục gia ở Thanh Châu phải xếp vào top 3. Đường Giai Giai có thể gả vào Lục gia. Cô ta không biết đủ, ngược lại còn phản bội Lục Cần Phu. Phải nói là bạn học của dì thật lợi hại. Hại bạn thân, cắm sừng chồng. Lợi hại, thật sự lợi hại. Cũng không lợi hại bằng cậu đâu. Dì nhỏ quá khen rồi. Làm sao cậu biết Đường Giai Giai có thai vậy? Nói như vậy, cái gì cũng không thể thoát khỏi đôi mắt âm dương của tôi. Còn mắt âm dương nữa, cậu nói nữa là lên trời luôn đó. Mau ăn cơm đi. Ta chỉ muốn ngươi đi. Công tử quần là áo lụa, Ngô Tử Hào, dập tắt nhuệ khí của Khương Tiểu Nhu thôi. Không ngờ ngươi lại dám chiếm nàng làm của riêng. Nàng ta là nữ nhân của ta. Ngươi thật to gan. Khương Tiểu Nhu, ta cho cô quá nhiều thời gian rồi. Đã hết kiên nhẫn rồi. Dì nhỏ, dạ dày dì vẫn còn khó chịu sao? Chỗ tôi có thuốc, để tôi đi lấy cho dì. Cậu đợi chút, đi theo tôi. Làm với tôi những gì cậu đã làm với Chu Mộng Giao. Dì chắc chứ? Nhiều lời vô ích vậy, nhanh lên. Vậy thì dì phải cởi đồ ra trước đã. Dì nhìn mãi mà vẫn không đủ sao? Tối qua cậu nói trừ tà cho Chu Mộng Giao phải cởi đồ đúng không? Tôi lừa gì được sao? Tôi vừa nói Chu Mộng Giao cởi đồ, cô ấy lập tức ngoan ngoãn. Đùa thôi. Dì nghĩ xem, với bản lĩnh của tôi đây, dù cô ấy có mặc áo bông dày, tôi cũng bà quẹt 5 xoa là trừ tà cho cô ấy xong, ép hết tà khí ra. Vậy là cậu muốn tôi cởi đồ cho cậu xem sao? Được. Vậy cậu, bây giờ tôi cởi đồ cho cậu xem nhé. Vậy thì ngại quá đi mất, phải không? Nhưng mà tôi thấy thời tiết hôm nay thật sự hơi nóng. Thật sự không được thì Dương Phàm, cậu cuối cùng cũng lộ đuôi cáo ra rồi phải không? Đau. Dì ơi, tôi sai rồi, xin lỗi. Tiểu thư xinh đẹp Tôn gia, Tùng Tĩnh Vân, hai người đây là... Đây chẳng phải là chị gái nước ngọt sao? Chị gái nước ngọt gì chứ? Vô lễ. Tôn tiểu thư, cậu ấy hay nói nhăng nói cuội, cô đừng để ý nhé. Không sao, tôi khá thích Tiểu Dương. Gọi tôi là chị gái nước ngọt, ngọt ngào biết bao. Hôm nay cô đến đây là muốn mời tôi đến nhà cô uống nước ngọt sao? Hôm nay tôi không rảnh lắm. Uống nước ngọt không gấp. Hôm nay tôi đến đây là muốn mua thêm một căn hộ. Cô mua nhà cứ như mua rau vậy. Căn hộ cao cấp đấy,
cho mẹ tôi rồi. Sau khi được anh bài trí, mẹ tôi dọn vào ở, tinh thần sảng khoái hẳn ra. Vì vậy tôi định sắm cho mình một căn. Tôn tiểu thư mời ngồi, xem cô có yêu cầu gì. Được, mọi người mau đến xem này. Căn nhà của tôi là bị bọn cò mồi lừa bán. Mọi người mau đến xem. Mọi người mau đến xem này. Căn nhà ma ám của tôi chính là do bọn cò mồi bán. Chu bá, sao anh lại đến nữa rồi? Là anh. Tôi nói thật với cô, giờ tôi trắng tay rồi. Động lực sống tiếp của tôi bây giờ là đấu tranh đến cùng với bọn cò mồi như cô. Khương Tiểu Nhu, hôm nay cô phải cho tôi một câu trả lời. Đúng, bán nhà cho người ta không ở được. Hôm nay phải cho một câu trả lời. Để mua căn nhà này, bố mẹ tôi đã tiêu tiền cả đời dành dụm. Kết quả căn nhà này bị ma ám, ở cũng không dám ở, giờ bán cũng không bán được. Nếu hôm nay cô không làm tôi hài lòng, tôi sẽ mất mạng ở đây. Mau bỏ dao xuống, nguy hiểm lắm. Tâm huyết của 2 thế hệ bị một căn nhà hủy hoại hết. Nếu là tôi cũng không muốn sống nữa. Nhà là mạng sống. Phóng viên Hầu, cô nhất định phải vạch trần loại cò mồi này. Chu tiên sinh, anh đừng vội, ý thức thực dụng rất cao. Phóng viên Hầu Thu Yến, tôi mặc kệ anh ta có chống lưng lớn cỡ nào, dù có phải mạo hiểm mất việc, tôi cũng sẽ đòi lại công bằng cho anh. Tôi là phóng viên Hầu của kênh Thanh Châu Đời Sống. Quý cô xinh đẹp, căn hộ số 502 tòa 6 khu Thanh Thủy Viên là do Chu tiên sinh mua từ chỗ cô phải không? Hành vi của cô thuộc dạng lừa đảo, thậm chí còn tìm người đi đe dọa Chu tiên sinh, thật là phương cướp. Giờ cô còn muốn dửng dưng nhìn một sinh mạng tươi trẻ kết thúc tại đây sao? Cô là phóng viên, sao có thể ăn nói hàm hồ như vậy? Ngôi nhà này có vấn đề hay không? Phải xem xét mới biết được. Được, vậy mọi người cùng đi xem. Đây là kiểu nhà ma ám gì? Đi thôi. Đây chắc chắn là nhà ma rồi. Nóng quá, còn hơn cả nóng nữa. Cứ như có một ngọn lửa thiêu đốt người ta vậy. Sao lại có kiểu nhà thế này? Tôi hơi khó thở. Mọi người cũng cảm thấy vậy phải không? Cái nhà ma này điều hòa bật 24/24 mà vẫn nóng bức khó chịu. Đó chưa phải là điều quan trọng nhất. Mấu chốt là nó bị ma ám. Mọi người không biết đâu, tôi đến vừa về nhà, nằm lên giường là cảm thấy có thứ gì đó đè lên người. Vất vả lắm mới ngủ được, lại có thứ gì đó như ma cầm đuốc cứ đuổi theo mình trong mơ. Tỉnh dậy thì thấy mình nằm bên cạnh đống rác của khu chung cư. Chuyện này không chỉ xảy ra một lần mà ngày nào cũng diễn ra. Một căn nhà, một gia đình bình thường phải 2 thế hệ hoặc 3 thế hệ mới mua được. Các người bán loại nhà này lương tâm không thấy đâu sao? Nhưng lúc anh ấy mua nhà không phải như vậy. Khương Tiểu Nhu, sự thật đã rành ra đó. Cô còn chối cãi. Cô nhất định phải ép tôi đến mất mạng mới thôi phải không? Bảo sao gọi là cò mồi đen, toàn làm mấy chuyện thất đức. Nếu hôm nay cô không cho Chu tiên sinh một lời giải thích hợp lý, tôi sẽ vạch trần các người trên mọi nền tảng để cô bị cả thiên hạ khinh bỉ. Phù lửa cho trẻ con. Vậy anh muốn lời giải thích thế nào? Căn nhà này tôi bán không được nữa rồi. Dương Quang Địa Ốc các người phải mua lại. Muốn bán bao nhiêu tiền? Căn nhà này của tôi mua 1,5 triệu. Tôi cũng không cần các người mua lại với giá gốc. Cho tôi 1 triệu là được. Chốt. Dương Phàm, tôi có thể đảm bảo lúc họ mua nhà không có bất kỳ vấn đề gì. Cho dù ra tòa, chúng ta cũng có lý. Gì? Nghe tôi chắc chắn không sai đâu. Nhưng mà, Khương Tiểu Nhu, hôm nay cô nhất định phải ép mất mạng tôi phải không? Đến Dương Phàm cũng không nhịn được nữa. Khương Tiểu Nhu, cô vậy mà vẫn không chịu. Vậy nên mới nói, tàn nhẫn lên thì vẫn là phụ nữ. Lòng dạ rắn rết. Người ta sao có thể vô sỉ đến vậy? Chẳng còn chút liêm sỉ nào. Dì nhỏ, hợp đồng mang theo rồi chứ? Đưa tôi. Tiền đâu? Nhưng số tiền đó là do cậu vất vả lắm mới chuyển cho anh ta.
Nhận được rồi. Tuy rằng là lỗ mất 500.000, nhưng dù sao cũng lấy lại được 1 triệu. Tôi mãn nguyện rồi. Phóng viên Hầu, Hoàng tiên sinh, cảm ơn mọi người, không cần khách sáo. Phóng viên Hầu, tôi thấy cô vẫn nên đem chuyện này phanh phui ra mới được, để tránh nhiều người bị lừa giống như Chu tiên sinh. Tôi về sẽ viết bài ngay, sẽ không để chuyện Chu tiên sinh gặp phải xảy ra lần nữa. Sao mọi người có thể như vậy? Dì nhỏ, đừng lo lắng. Nhà hết nóng rồi. Hết nóng rồi. Thật sự không còn nóng nữa. Không những hết nóng, mà tôi còn thấy rất dễ chịu. Có một cảm giác sảng khoái. Ngô thiếu tìm đại sư đến nhà làm bùa. Cho dù bị hóa giải, thì vấn đề gốc của căn nhà này. Nói gì vậy? Vẫn rất nóng, mọi người không cảm thấy sao? Việc trang trí này chính là cả một kho tàng kiến thức. Cậu mệnh kim, ngũ hành tương sinh, thổ sinh kim, hỏa khắc kim. Nếu phong cách trang trí của cậu chủ yếu là thổ, tôi đảm bảo cậu sẽ mọi sự như ý. Nhưng cậu lại làm cả căn nhà toàn hỏa, tự khắc mình đến mất mạng. Chuyện này mà như ý thì mới là kỳ lạ. Mệnh kim gặp hỏa, cậu không nóng thì ai nóng? Thậm chí còn ảnh hưởng đến ý thức của cậu. Cậu cứ tưởng mình gặp ma, thật ra là chính cậu lúc ngủ ban đêm chạy ra bãi rác, là bản năng tự cứu của cơ thể. Ra là vậy. Nhưng lúc chúng tôi vào, sao mọi người đều thấy nóng? Là có người đã tìm thấy phong thủy khắc phù hỏa này. Phù hỏa phóng đại hỏa của ngũ hành. Vừa rồi tôi đã phá hủy phù hỏa đó, vậy nên tự nhiên sẽ hết nóng. Dương Phàm, nếu nói như vậy thì căn nhà này không có ma. Trên đời này làm gì có nhiều ma như vậy. Người ta sau khi mất đi, âm dương cách biệt, cho dù có con cá lọt lưới ở lại nhân gian thì nó cũng sẽ tìm nơi hoang vu, rừng sâu núi thẳm mà ở, chứ làm gì đến cái chỗ khu chung cư dương khí thịnh vượng, không sợ hồn phi phách tán sao? Tôi phải cảm ơn các người mới đúng. Chúng ta phải kiếm một mớ đấy. Kiếm một mớ? Cậu khát tiền đến phát điên rồi. Cho dù căn nhà này không có vấn đề, tôi gõ vài chữ trên bàn phím cũng phải khiến nó có vấn đề. Tôi tuyệt đối sẽ không để loại bỏ những kẻ co mồi độc ác như các người kiếm được một đồng nào. Đúng, không thể để bọn họ bán được căn nhà này, phải để nó mục rỗng trong tay bọn họ. 150 vạn, tôi lấy. Vị tiểu thư này, ở căn nhà thế này thì một ngạt khó chịu lắm. Cái gì mà mạnh kim mạnh hỏa các kiểu, cô nghe hắn nói bậy bạ. Căn nhà này thật sự có ma đấy. Đúng, với tư cách là một người làm truyền thông, tôi nói cho cô biết, loại chuyện tà môn này cô vẫn nên kính sợ một chút thì hơn. Không thì người chịu thiệt chính là cô đấy. Tôi không phải con nít 3 tuổi, tôi có phán đoán của riêng mình, không cần các người ở đây nói này nói nọ. Tôn tiểu thư, cô thật sự muốn lấy sao? Cách bài trí của căn nhà này tôi rất thích. Hơn nữa tầng lầu và diện tích cũng rất vừa ý tôi. Chủ yếu là tôi ở trong này có một loại cảm giác thoải mái khó tả. Tôi lấy căn nhà này 150 vạn, có được không? Được, đương nhiên là được. Hỏa khắc kim, chưa từng nghĩ mình lại gặp phải chuyện yêu ma. Còn sự thoải mái của chị gái nước ngọt chính là bởi vì phong cách trang trí của căn nhà này. Còn chị gái nước ngọt là mạnh thổ, thổ sinh kim, hỏa sinh thổ. Loại phong cách trang trí này là hợp nhất với chị gái nước ngọt. Vậy nên tôi đảm bảo với cô, nếu cô ở trong căn nhà này, nhất định sẽ tài nguyên rộng mở, bước bước cao thăng. Cậu bé nói chuyện ngọt thật, giống như nước đường vậy. Tôi thích quá đi. Lát nữa chúng ta về là ký hợp đồng luôn. Tôn tiểu thư, lời nói mật ngọt đều là thuốc độc đấy. Những gì chúng tôi nói mới là lời thật lòng, là vì muốn tốt cho cô đấy. Cô tuyệt đối đừng bị thằng nhóc này lừa đấy. Phải đấy. Tôi nói cho cô biết nhé, người của Dương Quang Địa Ốc, ai nấy cũng xấu xa. Khương Tiểu Nhu, cô đừng tưởng cô tìm được người đóng giả là có thể tránh được việc tôi vạch trần hành vi xấu của cô. Còn cô nữa, đừng tiếp tay cho giặc nữa.
Nếu cô thừa nhận cô là người đóng giả, tôi có thể rộng lượng tha thứ cho cô. Nhưng nếu cô vẫn cố chấp, thì đừng trách tôi khiến tên tuổi của cô hôi thối hơn cả trứng thối. Bây giờ tôi hỏi cô, căn nhà này cô còn muốn lấy nữa không? Cô là phóng viên, ngươi nên theo đuổi sự thật, đưa tin sự thật. Thế mà bây giờ ngươi lại bóp méo sự thật, đổi trắng thay đen, thậm chí đe dọa. Ngươi không sợ báo ứng sao? Tôi đưa tin là sự thật mà tôi thấy. Ngươi để ý đến vậy? Ta thật không biết. Báo ứng trông như thế nào đây? Khương Tổng, đừng trách bọn họ. Căn nhà này ta nhất định phải có được. Ta sẽ viết ngươi và Khương Tiểu Nhu cùng nhau vào bài báo, cùng nhau thân bại danh liệt đi. Được thôi. Nhưng ngươi biết ta là ai không? Ta mặc kệ ngươi là ai. Cô gái nhỏ, ngươi thật sự phải biết, ta tên là Tôn Tĩnh Vân. La lối cái gì? Ngươi nghĩ la lớn như vậy là có thể dọa chúng tôi sao? Phóng viên Hầu. Tôn Tĩnh Vân, cái tên quê mùa ghê. Chờ đã. Ngươi là trưởng đài mới tới. Trong đài có một người tên là Hầu Thu Yến phải không? Phẩm hạnh xấu xa. Hôm sau nhậm chức, ta không muốn thấy cô ta. Ngoài ra, tước chứng chỉ phóng viên của cô ta. Tôn trưởng đài, tôi sai rồi, cô tha thứ cho tôi được không? Tôn trưởng đài, tránh ra. Chúng ta đi ký hợp đồng thôi. Lát nữa còn có việc ở đài. Được, Tôn trưởng đài, mời cô. Đi thôi. Chưa gì đã kiếm được 50 vạn. Cảm ơn nhé. Tôn trưởng đài, cô tha thứ cho tôi đi. Căn nhà của tôi mất tôi 50 vạn. Ngài bồi thường cho tôi 50 vạn. Người nằm mơ đi. Tôn trưởng đài, thật sự cảm ơn cô nhiều lắm. Nên cảm ơn các vị mới đúng. Theo giá thị trường, căn nhà này ít nhất cũng 170 vạn. Hơn nữa ta 150 vạn là mua được rồi. Lại còn hợp với ta như vậy. Đương nhiên, 20 vạn này ta sẽ không để các vị thiệt thòi. Ta sẽ giới thiệu bạn bè của ta cho các vị. Vậy ta về đài trước nhé. Đi đây, cô đi thong thả. Dương Phàm, chúng ta phát tài rồi. Chu Mộng Giao tặng gì 100 vạn, cũng không thấy gì vui như vậy. Sao có thể giống nhau được? 100 vạn đó là cậu dùng thân thể đổi lấy. 50 vạn này là dựa vào thực lực của cậu kiếm được. Thân thể gì chứ? Ta là dựa vào bản lĩnh của ta, tự mình kiếm được. Được chưa? Dương Phàm. Xin lỗi, tôi bỏ quên túi sách. Hai người cứ tiếp tục đi. Vô dụng, toàn là đồ vô dụng. Ngô Thiếu, em lại làm sao vậy? Gian tình của em và anh. Không, chuyện tốt của em và anh bại lộ rồi. Lục Cần Phu muốn lấy mạng em, đều tại cái thằng Dương Phàm đó. Lại là cái thằng Dương Phàm đó. Anh hết kiên nhẫn rồi. Bất luận hôm nay em dùng cách gì, bảo hai người bọn chúng tối nay đến gặp anh. Anh muốn trước mặt Dương Phàm xử lý Khương Tiểu Nhu. Nghe rõ chưa? Sao vậy, dì nhỏ? Đường Giai Giai nói là muốn xin lỗi, nhưng ta thấy cô ta nhất định có dụng ý khác. Chắc chắn là không có ý tốt gì rồi. Cái này còn phải nghĩ sao? Vậy cậu còn đến làm gì? Tôi không phải muốn xem quán bar trông như thế nào sao? Cứ yên tâm đi, dì nhỏ. Lát nữa có chuyện gì xảy ra, có tôi ở đây. Lúc nào cũng bận rộn với công việc, chẳng có thời gian đưa Dương Phàm đi chơi cho ra trò. Chuyện là hôm nay tôi chỉ là quá vui thôi. Đừng để ý quá nha. To quá. Không phải lúc nào cậu cũng chê tôi nhỏ sao? Sao lại? Không được nhìn hoa dại ven đường mà cậu cũng dám hái. Được rồi, dì nhỏ, tôi sai rồi. Tôi không hái hoa dại ven đường nữa đâu. Tôi hái hoa trong quán bar. Dương Phàm đáng ghét. Đường Giai Giai, hắn ta làm gì ở đây? Là tôi bảo Đường Giai Giai gọi cô đến. Khương Tiểu Nhu, đã lâu không gặp. Tôi tự giới thiệu một chút. Tôi tên là Ngô Tử Hào,
là vị hôn phu của Khương Tiểu Nhu. Anh đừng nói bậy, tôi và anh không có chút quan hệ nào cả. Khương Tiểu Nhu chọc giận Ngô Thiếu, đối với cô không có chút lợi ích nào đâu, còn không mau xin lỗi Ngô Thiếu. Không sao, tôi thích cái tính ngang bướng này của cô. Tôi là vị hôn phu của cô, nhưng cũng không có nói bậy. Là cha cô, Lý Tân Hải, tự mình hứa gả. Xin anh làm rõ, cha tôi không phải là Lý Tân Hải. Nếu Lý Tân Hải nhất định muốn liên hôn với Ngô gia, thì anh bảo ông ta gả cho anh đi. Tôi và anh không có bất kỳ khả năng nào. Khương Tiểu Nhu, cô lấy đâu ra cái gan hùng hết lần này đến lần khác sỉ nhục cãi lại Ngô Thiếu? Tôi chính là chỗ dựa của dì ấy. Dì tôi muốn gả cho ai, nhất định phải được sự đồng ý của tôi. Tôi nói không được là không được. Chỉ dựa vào mày. Mày không xứng, tôi không xứng. Hắn nói anh không xứng. Ngô Thiếu, hắn chỉ là tên nhà quê lên tỉnh, biết cái gì là xứng với không xứng chứ. Tôi chưa cho các người đi, ai dám đi? Quách đường chủ, chưa được sự cho phép của tôi, ai dám đi? Bẻ gãy cổ kẻ đó. Ngô Thiếu yên tâm, có tôi ở đây, một con ruồi cũng không bay ra ngoài được. Ngô Tử Hào anh, Khương Tiểu Nhu, chẳng phải cô không thừa nhận tôi là vị hôn phu của cô sao? Tôi dùng hành động cho cô biết đấy. Khương Tiểu Nhu, cô còn không mau bày ra tư thế, chấp nhận sự sủng ái của tôi. Ngươi chỉnh tư thế cho đàng hoàng, học cho ta nghe 2 tiếng chó sủa. Biết đâu hôm nay ngươi có thể thoát khỏi một kiếp nạn đấy. Dương Phàm, hắn là người thừa kế của Ngô gia, quyền thế thật đáng sợ. Dù hắn là Ngọc Hoàng Đại Đế, cũng không được bắt nạt gì nhỏ của ta. Ngươi chẳng qua là dựa vào thanh lang của Hắc Long hội thôi. Cho dù là hội trưởng Hắc Long hội, cũng phải nể mặt Ngô thiếu gia 3 phần. Ngươi dựa vào cái gì mà dám trước mặt Ngô thiếu gia lớn tiếng la hét? Ngươi, đồ tiện nhân vạn người cưỡi. Ngươi thật sự nghĩ ta là gã chồng nhu nhược của ngươi sao? Láo xược, ngươi thật to gan, dám ở trước mặt ta làm càn. Ngươi đánh cô ấy, có biết sẽ có hậu quả gì không? Ngô Tử Hào, cô không cần cầu xin nữa. Hôm nay nếu ta không cho hắn biết Mã Vương gia tại sao có 3 con mắt, ta không mang họ Ngô nữa, vậy ngươi lập tức sẽ phải đổi họ. Xem ra tên Thanh Lang kia đã cho ngươi rất nhiều dũng khí rồi. Được, ta lập tức gọi hắn đến đây. Ta sẽ để ngươi tận mắt chứng kiến hắn làm thế nào mà biến thành một con chó mất mạng. Alo, cho người 3 phút, lập tức xuất hiện đến trước mặt ta. Thêm 1 giây, ngươi có thể trực tiếp kêu người nhà lo hậu sự cho ngươi rồi. Chờ đấy cho ta. Dương tiên sinh, sao ngài lại ở đây? Quách Thiếu Vinh, Quách đường chủ, thiết huyết đường của các ngươi là muốn cùng Hắc Long hội chúng tôi khai chiến sao? Khai chiến? Ngươi hiện giờ không có tư cách nói lời này. Hắn muốn cướp đàn bà của Ngô thiếu gia, chẳng lẽ ngươi chắc chắn muốn bảo vệ hắn sao? Cái gì? Ngươi không phải đối thủ của hắn đâu, tránh ra. Các ngươi ai dám làm hại hắn thì bước qua xác của ta. Dương tiên sinh, tôi đã nói rồi, ngài không phải đối thủ của hắn. Tiểu tử cuồng vọng, ngươi thật sự chán sống rồi sao? Quách đường chủ, thành toàn cho hắn đi, đừng mà. Hội trưởng Hắc Long hội, Quách đường chủ, tiểu tử ngươi chơi xấu. Ta chơi xấu thì đã sao? Ngươi tưởng rằng ngươi chơi xấu, đánh ngất đường chủ thì ta sẽ sợ ngươi sao? Ở đây, ngươi không động được vào ta. Ngươi dám động vào ta một đầu ngón tay, ta sẽ khiến ngươi sống trong đau khổ. Vậy sao? Dương Phàm đừng. Dương tiên sinh, không được ra tay. Hắn là người thừa kế của Ngô gia. Ngươi chẳng lẽ đã quên rồi sao? Chu đại tiểu thư đã như vậy rồi. Chu gia chủ cũng chỉ có thể nhẫn nhục chịu đựng. Nghe thấy chưa? Dám động vào ta không? Thổ Hoàng đế Thanh Châu đấy hả? Sợ rồi thì để Khương Tiểu Nhu cởi hết đồ hầu hạ ta. Người thừa kế nhà họ Ngô, Thổ Hoàng đế Thanh Châu. Thứ rác rưởi.
Ngươi đừng lại gần. Ngươi đừng qua đây. Dương Phàm. Dì nhỏ đừng sợ. Trong mắt ta, bọn họ toàn là gà mờ. Chúng ta về nhà thôi. Tôi muốn về nhà. Về nhà. Dì nhỏ, tôi nói cho dì nghe này. Hồi tôi ở Lão Sơn, tay trái tóm lợn rừng, tay phải tóm gọn gấu đen. Dì nói Ngô Tử Hào đó so được với lợn rừng sao? Hay so được với gấu đen hả? Đừng sợ. Dương Phàm, chúng ta về làng thôi. Về làng. Tôi mới đến có mấy ngày. Với lại tôi vẫn chưa chơi đã. Huống chi bị một kẻ gà mờ dọa cho chạy về. Tôi chẳng phải bị người ta cười chê sao? Nhưng mà không nhưng nhị gì cả. Dì nhỏ, dì đừng nghĩ nhiều nữa. Yên tâm đi. Nào, ngủ thôi. Không sao. Cùng lắm thì ta đồng ý với Lý Tân Hải về nhà họ Lý. Nhà họ Lý có năng lực bảo vệ Dương Phàm. Bảo sao Ngô Tử Hào muốn chiếm đoạt gì? Thật mê người. Cậu muốn làm gì ta? Chẳng lẽ cậu ta muốn làm chuyện đó với ta sao? Thế mà ngủ một mạch tới sáng. Dương Phàm ở trên người ta, rốt cuộc là làm thế nào? Lại còn khá thoải mái nữa chứ. Chẳng lẽ cậu ta muốn làm chuyện đó với ta sao? Dì nhỏ, tôi hỏi dì, có thấy dễ chịu không? Tôi không dễ chịu chút nào, mà còn hơi đau. Đây là lần đầu của dì, chắc chắn sẽ hơi đau một chút. Là vậy sao? Dì cứ yên tâm, giao phó bản thân cho ta. Ta đảm bảo với dì tới sáng cũng phải hồi tưởng lại xem cậu giỏi giang chưa kia. Đúng, chính là sức lực này. Dương Phàm, tay của cậu sao lại giống như có ma lực vậy? Đôi tay ma thuật nhỏ bé của ta đây. Lợn nái trong làng dùng rồi đều khen tốt. Cậu nói ai là lợn nái? Không phải gì nhỏ. Ý của ta là ở đầu làng phía tây, con lợn nái nhà lão Lý đâu, nó bị tắc sữa. Ta liền dùng đôi tay ma thuật nhỏ bé này bóp một cái, không những thông mà còn to ra. Dì nói đôi tay này của ta. Nói bóng gió chê ta nhỏ. Hôm nay ta nhất định không tha cho cậu. Bạo hành gia đình, đây rõ ràng là bạo hành gia đình. Đáng đời này. Đại sư, thế nào rồi? Không có vấn đề gì lớn, nghỉ ngơi một chút là khỏi. Vậy thì tốt rồi. Tốt cái gì mà tốt? Chúng ta bỏ ra 300 triệu mua miếng đất đó, giờ đến gần cũng khó. Phải khởi công thế nào đây? Trần Đại Sư, ngài đã đi xem rồi, đã tìm ra mấu chốt của vấn đề rồi phải không? Phản vệ mà ta phải chịu còn nghiêm trọng hơn các ngươi. Nếu không phải ta mang theo bàn bát quái âm dương thì chắc ta đã không ra được rồi. Cụ thể là vấn đề gì ta cũng không rõ. Hay là mời Dương Đại Sư đến đây? Dương Phàm, Trần Đại Sư, ngài không biết đấy thôi. Dương Phàm đã đánh Ngô Tử Hào, giờ cậu ấy sinh tử ra sao cũng khó nói. Cha biết con muốn cầu cứu Dương Phàm, nhưng con xem chúng ta bây giờ ra nông nỗi này. Cha, lại làm sao nữa? Thị trưởng gọi điện đến, nói khu đất số 9 là trọng điểm phát triển của khu vực Thanh Châu. Nếu chúng ta không khởi công nữa thì chỉ còn cách chuyển nhượng toàn bộ cho nhà họ Ngô thôi. Nếu thật sự có thể lấy lại 300 triệu đó thì chuyển nhượng cũng là chuyện tốt. Em gái, nếu thật sự chuyển nhượng khu đất cho nhà họ Ngô thì giá cả sẽ không do chúng ta quyết định nữa. Giá như tiên sinh còn ở đây thì tốt rồi. Nhớ ta đến vậy sao?
có phải đang nóng lòng muốn lần thứ hai rồi không? Tiên sinh, ngài không sao chứ? Ta có thể có chuyện gì chứ? Ta ngoại trừ bây giờ tai hơi khó chịu ra thì bất kỳ trạng thái nào cũng đã khôi phục lại rồi. Nàng đã chuẩn bị chưa? Lần này ta nhất định sẽ rất mạnh đấy nhé. Tiên sinh, chuyện của ta cứ để sau đi. Tinh khí bị cưỡng ép lấy mất rồi. 10 năm tích tụ tinh khí của ngươi đều mất hết rồi. Mọi người đi đâu vậy? Quả là nhãn lực tốt. Khu đất số 19, chúng ta còn là nhẹ đấy. Đợt công nhân vào đầu tiên mất mạng 3 người, bị thương vô số. Dương đại sư ngài. Dương đại sư đã đủ rắc rối rồi. Chúng ta đừng để ngài ấy phải tốn công sức nữa. Cũng đúng. Ta nghi ngờ vấn đề của khu đất số 9 chính là do nhà họ Ngô sai người gây ra. Nếu Dương đại sư mà đến đó gặp phải người nhà họ Ngô, chẳng phải là tự chui đầu vào lưới sao? Cha phải cứu ân nhân của con. Thế này đi, Dương đại sư cứ ở nhà ta. Cho dù Ngô Tử Hào có biết, chúng tôi cũng có lòng tin bảo vệ ngài chu toàn. Tốt quá, tôi dẫn ngài đi chọn phòng nhé. Sao lại được? Tôi còn phải bán nhà nữa. Hơn nữa, tôi cũng không sợ Ngô Tử Hào. Ngươi dẫn ta đến khu đất số 9, ta gặp hắn một lần, ta đánh hắn thành đầu heo. Bây giờ thị trưởng đang ở nhà chúng đang vanh váo lắm đấy. Cho dù hắn là mặt trời nhỏ trên trời, gặp tiểu gia ta cũng bắn hắn rớt xuống. Nhưng mà, thôi, ta nói thật với ngươi vậy. Nếu không có sự tham gia của nhà họ Ngô, lần này tôi chưa chắc đã đến. Hơn nữa còn có rất nhiều khách hàng lớn đang đợi tôi dẫn họ đi xem nhà. Hai ta mau lên. Ba, Dương đại sư đây là muốn quyết đấu đến cùng với nhà họ Ngô. Bốc đồng, lại có năng lực thực sự hỗ trợ, chẳng coi ai ra gì, cũng là bình thường. Nhưng đó là nhà họ Ngô đấy, một khi sơ sẩy sẽ vạn kiếp bất phục. Dương đại sư về mặt phong thủy có trình độ vô song. Nếu cậu ấy có mệnh hệ gì thì trong giới phong thủy sẽ là một tổn thất lớn. Không được, tôi phải qua xem sao. Làm phiền Trần đại sư rồi. Ngô Nghiên, sao cô lại ở đây? Quả nhiên là nhà họ Ngô các ngươi giở trò. Các ngươi muốn mảnh đất này cạnh tranh công bằng không được sao? Đại tiểu thư Ngô gia, Ngô Nghiên nhất thiết phải dùng mấy thủ đoạn hèn hạ này. Đã mất mạng 3 người rồi. Chỉ có 3 mạng người thôi mà, kích động làm gì? Đổ hết sự bất tài của nhà họ Chu cho người khác. Khó trách nhà họ Chu ngày càng sa sút. Ngươi là Dương Phàm. Cô ta là Ngô Nghiên, chị gái của Ngô Tử Hào. Thì ra là chị của tên đầu heo đó. Ta nói mà. Trịnh Ngạo Tình mới gia nhập giới phong thủy, cái mặt nhìn thấy là muốn đấm. Tiên sinh Ngô Nghiên, cậu ấy không liên quan gì đến mảnh đất này, chẳng có quan hệ gì cả, chỉ là tình cờ đi ngang qua thôi. Mong cô tha cho cậu ấy. Chính là hắn ta đánh Tử Hào. Cô mong muốn cái gì? Còn không mau ra tay. Còn ngây ra đó làm gì? Đánh nát cái mồm thối của hắn ta cho ta, cho đến chỗ em trai ta. Ra tay. Khoan đã, anh ấy là ân nhân của tôi, không ai được phép làm hại anh ấy. Muốn làm địch với nhà họ Ngô ta sao? Ngô Nghiên, ta không sợ ngươi, ngươi chỉ dám trốn sau lưng phụ nữ thôi sao? Nếu ngươi không ra, cô ta sẽ chịu tội thay ngươi đấy. Dù tôi đứng ở đâu, cô ấy cũng sẽ không sao. Còn ngươi, hôm nay khó tránh khỏi kiếp nạn đổ máu. Còn không mau ra tay. Dừng tay. Tất cả lui ra cho tôi. Ngô tiểu thư, chỉ cần cô tha cho 2 người họ. Chuyện nhà họ Ngô mời tôi đồng ý. Trần đại sư, gia phụ đã nhiều lần đến hỏi thăm. Trần đại sư kiên quyết từ chối. Không ngờ hôm nay lại đồng ý nhanh chóng như vậy. Nhưng hôm nay khác xưa rồi. Nếu ngài muốn tham gia, cũng phải để mặt Trịnh lão gia. Nhưng trước đó, ngài cũng phải vượt qua cháu gái của Trịnh lão gia, qua được ải của Trịnh Ngạo Tình tiểu thư, mới có tư cách hỏi Trịnh lão gia có đồng ý hay không. Vẻ ngoài bình thường, chẳng có gì đặc biệt, cũng xứng gọi là bậc thầy. Mơ tưởng gặp ông nội tôi thấy ông đợi kiếp sau đi. Tôi là do ảnh hưởng của long mạch địa khí. Cô lại dám sỉ nhục tôi. Nơi đây có mạch tên là long, chẳng qua chỉ là con rồng bệnh thôi. Đúng là tìm rồng dễ, điểm huyệt khó.
Ông điểm sai vị trí, làm loạn âm dương nhị khí, bị phản phệ. Ông thật sự nghĩ bản thân ông tài giỏi lắm sao? Trịnh tiểu thư đã có cách hóa giải rồi sao? Đó là điều tất nhiên. Tôi đã tìm thấy chân huyệt tụ khí của long mạch. Chỉ cần đào một chén long xa, đội công trình nhà họ Ngô sẽ có thể thi công tùy ý. Tuyệt quá. Thị trưởng đã nói rồi, nếu nhà họ Ngô chúng tôi có thể thi công đúng hạn, nhà họ Chu các người phải chuyển nhượng mảnh đất này cho tôi. Nếu cô ta không ói ra chút máu thì coi như cô ta nuốt trôi hết. Tên không biết điều kia. Chẳng lẽ hôm nay chính là bước ngoặt nhà họ Chu chúng ta đi đến suy tàn sao? Bước ngoặt thì đúng, nhưng không phải suy tàn, mà là tiến thêm một bậc. Tiên sinh, Trịnh Ngạo Tình chính là ái nữ của Trịnh lão gia Hương Giang. Trịnh lão gia là chuyên gia hàng đầu trong giới phong thủy đấy. Cái ông Trịnh lão gia mà cô nói, tôi chưa từng gặp nên không đánh giá. Nhưng cô Trịnh Ngạo Tình này là loại nửa vời, chẳng được tích sự gì. Cô có gì phải lo lắng chứ? Dương đại sư, Trịnh Ngạo Tình về mặt phong thủy có thiên phú dị bẩm, là người kế thừa duy nhất của Trịnh lão tiên sinh. Nói về phong thủy cậu còn chưa đủ trình sách dép cho Trịnh tiểu thư. Hắn cũng chỉ là loại hữu danh vô thực. Tầng bốc anh thành đại sư, anh liền tưởng mình thật sự là đại sư rồi. Được thôi. Vậy thì lát nữa cô coi con đàn bà này biểu diễn nôn ra máu như thế nào, cho hai người xem. Ta thật muốn xé nát cái mồm thối của ngươi. Nhưng mà cũng được, chúng mày cứ nhìn cho kỹ Trịnh tiểu thư đao cát long thế nào nhé. Trịnh tiểu thư, cô ta sao rồi? Thấy chưa, cô ta diễn có hay không? Chuyện gì thế này? Nói gì mà tìm rồng rễ? Cô tóm đầu con rùa, nó không cắn cô mới lạ đấy. Cậu nói là huyền vũ trong tứ tượng. Cái chỗ nát này có con rồng bệnh cũng đủ kỳ lạ rồi, sao lại còn có huyền vũ nữa? Cậu đúng là nói hư nói vượn. Ngươi đi đào một chén đất ở chỗ đó đến đây. Đi đào đi. Sẽ mất mạng đấy. Mất mạng thì đã sao? Mất mạng vì nhà họ Ngô là vinh hạnh của bọn họ. Cái nhà họ Ngô này chẳng có một ai tốt lành cả. Ngươi chán sống rồi sao? Trong mắt ngươi, mạng người rẻ mạt vậy sao? Dương đại sư, không được. Tiên sinh, không được đâu. Nếu Ngô Nghiên mà mất mạng thì không ai chịu nổi cơn thịnh nộ ngập trời của nhà họ Ngô đâu. Ngươi phải nghĩ cho Khương tiểu thư chứ. Mạng của cô ấy không đáng để gì lo lắng. Sao hắn không sao vậy? Năng lực của Dương đại sư không phải ngươi có thể phỏng đoán được. Huyền Vũ cúi đầu. Chu tước dương cánh. Thành long uốn lượn. Bạch hổ quy phục. Tứ tượng tụ hội. Đây rõ ràng là một vùng đất phong thủy vô thượng. Sao đến miệng ngươi lại biến thành một nơi tồi tàn thế này? Nói ngươi nửa vời là còn coi trọng ngươi đấy. Mộng Giao, lại đây. Tôi không sao. Tiên sinh, đúng vậy. Hôm sau có thể gọi đội thi công vào làm việc được rồi. Tiên sinh, ngài thật lợi hại. Ba, quản gia của Ngô gia, Ngô Huyên muốn đến nhà chúng ta cùng với thư ký của thị trưởng Tử Văn. Vậy ra Ngô gia thật sự có năng lực thi công trên khu đất đó rồi. Mau gọi điện cho Mộng Giao hỏi thăm tình hình. Không cần gọi nữa. Từ thư ký đến rồi. Chu tiên sinh, giữ gìn sức khỏe nhé. Thành phố cũng nhất trí như vậy, nên bảo tôi đến đây truyền lời. Việc bàn giao khu đất hôm nay phải hoàn thành. Cái gì? Giá cả còn chưa bàn bạc mà. Sao hả? Đến bây giờ
Các người vẫn chưa hiểu rõ tình hình sao? Nói dễ nghe là Chu gia chủ sức khỏe kém. Nói khó nghe là Chu gia cản trở sự phát triển của Thanh Châu. Chỉ là một mảnh đất nhỏ bé thế này, cứ kéo dài mãi còn gây ra án mạng. Chu gia các người bây giờ định rút lui trong êm đẹp, hay là cứ đợi đến khi thành phố cử đoàn công tác xuống điều tra triệt để, truy cứu trách nhiệm? Tôi đã lập quân lại trạng rồi. Đội thi công hôm nay bắt buộc phải chính thức khởi công. Chu tiên sinh cũng không muốn làm khó tôi chứ? Ngô gia trả bao nhiêu tiền? 100 triệu. 100 triệu sao? Thà đi cướp còn hơn. Đây cũng là ý của thành phố. Thành phố bất kể giao dịch của các vị là bao nhiêu, chỉ muốn thấy đội thi công. Động thổ thi công, nhà họ Chu ta không được. Vậy nhà họ Ngô được sao? Đại tiểu thư nhà tôi có lời nhắn. Trịnh tiểu thư đã tìm ra vấn đề rồi. Một chén long xa là có thể giải quyết. Thư ký Từ, nhà họ Ngô đảm bảo đội thi công The film was nhất định đúng giờ có mặt. translated and narrated by M Media. Được. 100 triệu thì 100 triệu vậy. Chu Nhân Khang ta ngậm ngùi chịu thua. 100 triệu, 1 tỷ hay 2 tỷ cũng không thể bán mảnh đất phong thủy đó. Hai đứa về rồi sao? Không sao là tốt rồi. Ba, tiên sinh đã giải quyết hết mọi vấn đề rồi. Giải quyết rồi? Chẳng phải đã giải quyết hết rồi sao? Nhờ Trịnh tiểu thư đích thân ra tay, cho dù thật sự có yêu ma quỷ quái gì đó, cũng đã hồn phi phách tán rồi. Trịnh tiểu thư mà anh nói là Trịnh Ngạo Tình sao? Nếu không có gì bất ngờ thì bây giờ cô ta đang ói ra máu đấy. Dám sỉ nhục Trịnh tiểu thư, ngươi gánh nổi tội không? Giá 100 triệu tôi có thể chấp nhận, nhưng tôi muốn thêm một điều kiện. Cậu ta và Ngô Tử Hào đã xảy ra chút xích mích, mong nhà họ Ngô không truy cứu. Chỉ cần đất đai chuyển nhượng thuận lợi, mọi chuyện đều dễ nói. Chẳng phải dễ nói sao? Tứ tượng trận đã tụ họp, ngay cả rừng sâu núi thẳm cũng khó tìm. Mảnh đất phong thủy đó đã tạo phúc cho mấy đời người. Vậy nên dù nhà họ Chu có tán ra bại sản, mảnh đất đó cũng không thể bán. Ba, tiên sinh nói đúng, nhưng phải có mạng mà khai phá chứ. Giá 100 triệu là ít. Khu vực đó là khu vực trọng điểm tiếp theo của Thanh Châu. Nhà họ Ngô có năng lực làm được. Chu Nhân Khang ta cũng không phải kẻ không chịu thiệt. Xem ra vẫn là Chu gia chủ nghĩ cho đại cục. Vậy hai nhà chúng ta dưới sự chứng kiến của thư ký Từ, hôm nay làm xong thủ tục luôn đi. Cũng được. Thật bực mình. Anh đừng nóng giận. Em đã nói rồi, tiên sinh đã giải quyết hết mọi vấn đề rồi. Hai người đây là đóng vai hề sao? Chu tiên sinh, tôi còn phải về báo cáo nữa. Vậy là sao? Mộng Giao, con người đôi khi phải cúi đầu, còn núi xanh không lo thiếu củi đốt. Ba, đội thi công nhà mình đều đã vào rồi. Thư ký Từ, nhà họ Chu này rõ ràng là không xem mạng người ra gì. Nhà họ Ngô các người mới không coi mạng người ra gì. Ba xem này. Cái gì? Dương tiên sinh đã giải quyết vấn đề rồi. Thư ký Từ, ông xem. Công nhân làm việc hăng say lắm, tốt lắm. Như vậy tôi về cũng dễ ăn nói. Ngô đại quản gia, xem ra nhà họ Ngô các người không thể ép giá thấp được nữa rồi. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Tôi biết rồi. Chắc chắn là Trịnh tiểu thư đến trước đã giải quyết được vấn đề rồi. Sau đó đội công trình của các người cứ thế đi vào. Làm như vậy có nghĩ đến cơn thịnh nộ của Trịnh lão gia không? Ông bị điếc sao? Tôi đã nói rồi mà, Trịnh tiểu thư đang nôn ra máu đấy. Đúng vậy, Trịnh Ngạo Tình đã bị phản vệ rồi. Lần này là tiên sinh đã giải quyết vấn đề. Ngô quản gia, hay là gọi điện thoại hỏi thăm tình hình xem sao? Tôi sẽ gọi điện thoại ngay. Nhà họ Chu các người cứ đợi sự trả thù của Trịnh lão ra đi. Cái gì? Trịnh tiểu thư và đại tiểu thư đều nhập viện rồi. Ngô quản gia, cẩn thận bậc thang, đừng có ngã đấy. Chu gia chủ, chuyện vừa rồi đừng để bụng, đều là công việc cả.
Tôi hiểu, vậy tôi xin phép về trước. Thị trưởng biết tin này chắc sẽ rất vui. Được, mời. Dương đại sư, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Cứ để cậu ấy nói đi. Tôi thì phải tranh thủ làm lần thứ 2 rồi. Lát nữa còn phải dẫn khách đi xem nhà. Con không lo lắng sao? Hai người họ xảy ra chuyện gì sao? Nếu Dương đại sư thật sự xảy ra chuyện gì với Mộng Giao, con sẽ đi đặt khách sạn ngay bây giờ. Con sẽ lo liệu tiệc rượu cho họ. Chu tiểu thư, cô ăn cái gì mà lớn vậy? Thích không? Thích. Trong mắt tôi thì son phấn này và xương khô chẳng có gì khác biệt cả. Nằm xuống đi, Chu tiểu thư. Xem ra tiên sinh khá đứng đắn đấy chứ. Vậy sao cậu lại chảy máu cam? Nữ nhân, đừng nhiều lời nữa. Nóng quá. Dì nhỏ, tôi đã nói với dì rồi. Đợi tôi về, tôi sẽ dẫn họ đi xem nhà. Dì xem dì mệt đến mức đổ mồ hôi hột rồi này. Tôi không phải sợ cậu không chịu nổi sao? Tôi không chịu nổi. Dì coi thường ai đấy? Cậu và Chu Mộng Giao, đó cũng là việc nặng nhọc. Sao tôi nỡ để cậu dẫn người ta đi xem nhà nữa? Đúng rồi, tiểu gia, lần này cậu dùng thân xác đổi được bao nhiêu tiền? Không lấy tiền là không thể lấy tiền. Chuyển ra ngoài, người ta sẽ tưởng cậu ăn bám đấy. Nhà họ Chu không đưa tiền cho tôi, nhưng đã cho ta một căn biệt thự ở Giang Tâm Châu. Biệt thự? Dì nhỏ, chẳng phải dì vẫn luôn muốn ở biệt thự sao? Tối nay mình đến đó luôn, biệt thự tặng gì đó. Thế nào? Vui không? Hào hứng chứ? Lớn đến chừng này rồi, ông nội lần đầu tiên mắng ta. Trịnh tiểu thư, tôi nghĩ lại rồi. Chính là nhờ nhát rảnh của cô mới tạo nên bước ngoặt. Tên Dương Phàm đó rõ ràng là cướp công của cô. Cướp công của Trịnh tiểu thư, còn để Trịnh tiểu thư bị mắng, tội đáng xử tử. Chuẩn bị cho ta một căn nhà, ta sẽ bày trận sát khí trong đó. Người tìm người dẫn tên họ Dương đi xem nhà. Ta muốn hắn sống trong đau khổ. Được. Dì nhỏ ơi, biệt thự to thế không ở, sao lại quay về đây? Sao hả? Cậu bắt đầu chê rồi sao? Không phải tôi chê. Chẳng phải là dì nhỏ sao? Tôi vừa đến, dì đã chê chật. Chắc chắn là cậu chê chật rồi. Ở cùng tôi, cậu bắt đầu chê rồi phải không? Cậu... Sao thế? Không sao, bị trẹo chân thôi. Khá hơn chưa? Đau lắm phải không? Cậu và Chu Mộng Giao còn muốn lần thứ 3 nữa không? Còn không cần nữa, 2 lần là tôi đã giúp cô ta dọn dẹp sạch sẽ rồi. Nghe cậu nói vậy, cảm giác như tiếc nuối lắm vậy. Sao có thể? Dì nhỏ, tôi nói cho dì biết, cho dù Chu Mộng Giao đến cầu xin tôi cũng sẽ không đồng ý. Ngực to thì ghê gớm lắm sao? Bàn tay ma thuật của cậu thực sự thần kỳ vậy sao? Dì muốn thử không? Nóng quá, hôm nay sao nóng thế nhỉ? Dì mặc cái thứ giày cùi như thế, lại còn thêm 2 miếng đệm giày, thì làm sao không nóng? Tôi thích độn giày đấy. Được không? Được. Bỏ tay ra. Chuyện là hai vị
Đang chờ đấy sao? Ngươi tới làm gì? Tôi bán nhà. Ngươi tìm ta bán nhà? Công ty bất động sản của ta chẳng phải không còn gì nữa sao? Ta đang tính bán nhà rồi đến thành phố khác. Dù trước đây chúng ta có chút không vui, nhưng Dương Phàm, cậu ta bán nhà quả thực rất tài. Vậy thì xin hai vị không chấp nhất chuyện cũ, có thể giúp tôi càng sớm càng tốt xử lý căn nhà. Tôi đang ở khu thân thân gia viên, thật sự có nhà, cũng thật sự muốn bán nhà. Tôi không có ý gì khác. Vậy đi thôi, đi xem nhà của ngươi đi. Cảm ơn. Hoàng Minh Giang ở khu thân thân gia viên đích thực là có nhà, nhưng hắn chắc chắn không có ý tốt. Nhưng hắn trong lòng nghĩ gì tôi liếc mắt là có thể nhìn rõ. Vậy mà cậu còn muốn đi? Chúng ta là làm trung gian, không thể đẩy khách ra ngoài chứ. Không có lý đó, phải không? Được, cậu bây giờ lại dạy tôi một bài học rồi. Vậy thì tôi đi cùng cậu, nếu không tôi không yên tâm. Dì đừng đi, hôm qua dì mới bị bong gân. Dì cứ ở đây nghỉ ngơi cho khỏe. Hơn nữa, dì độn 2 miếng giày như vậy ra ngoài một chuyến rồi quay lại say nắng thì sao? Phải không? Dương Phàm đáng ghét. Được, tôi đi trước đây. Bên này, nhà tôi thế nào? Căn nhà này của ngươi vốn dĩ rất tốt, nhưng bây giờ thế nào? Nó có chút đồ dơ. Dơ? Dơ sao? Đồ dơ. Ngươi xem, dơ biết bao nhiêu. Ngươi làm tôi giật mình. Thế này đi, chúng ta vẫn là trước tiên đi xem phòng ngủ chính đi. Điểm bán lớn nhất của căn nhà này đó là phòng ngủ chính. Đi. Bên này. Tiểu tử, đã tới ngày tàn của ngươi rồi, Ngô thiếu. Thành công rồi. Trừ khử Dương Phàm thì Khương Tiểu Nhu không còn chỗ dựa nữa. Chúc mừng Ngô thiếu, ôm mỹ nhân về. Làm rất tốt. Hoàng Minh Giang nói phòng ngủ chính là điểm đặc biệt nhất. Hắn quả nhiên không gạt ta. Kính xin Ngũ Phương Quỷ Thần Binh. Thần binh quỷ tướng hiển linh. Người đây là Đâm tiểu nhân sao? Tiểu nhân ở đâu? Đồ danh con. Ta nhỏ. Ngươi nói ta nhỏ, ta thấy ngươi là chưa thấy đời bao giờ nhỉ? Hôm nay ta phải cho ngươi mở mang tầm mắt. Ngươi, đồ vô sỉ, đâm lên mặt tiểu nhân nhà ngươi, viễn hành vô an hiểm. Ngươi có thôi đi không hả? Ngươi không sao? Sao lại thế này? Ngô thiếu, ngài nói Trịnh tiểu thư này sẽ dùng thủ đoạn gì vậy? Ngươi vừa rồi không nghe rõ sao? Cô ta muốn thỉnh Ngũ Phương Quỷ Thần Binh. Vậy thì Dương Phàm hắn mất mạng chắc rồi. Mất mạng? Vậy thì quá hời cho hắn rồi. Một tên nông dân bé nhỏ, không an phận thủ thường, cày cấy ở quê nhà, cứ phải chạy lên thành phố, còn dám đắc tội ta và Trịnh tiểu thư. Trịnh tiểu thư nói hắn là kẻ ngu si. Vậy thì để cho hắn thực sự biến thành một kẻ ngu si, biến một người bình thường thành kẻ ngu si. Thủ đoạn của Trịnh tiểu thư thần quỷ khó lường. Ta không nghe nhầm chứ? Là Trịnh tiểu thư đang gọi. Hình như thật sự là tiếng gọi của Trịnh tiểu thư. Đúng, như vậy mới đẹp chứ. Tốt, nào, chúng ta đổi tư thế khác đi. Nằm sấp xuống giường. The film
was Đúng. translated Quay đầu lại đây. and narrated Đẹp thật. by M Media. Không phải nói muốn biến hắn thành kẻ ngu si sao? Ngươi muốn biến ta thành kẻ ngu si? Không. Hao phí vô số tài lực. Gia chủ Ngô gia, Ngô Thế Hùng, Cửu Long hỗn thiên trận này coi như đã thành. Còn thiếu long khí của Chu gia và một chút máu dẫn. Long khí hóa hình, máu tươi rót đầy lư hương. Cửu Long hỗn thiên trận sẽ tự động khởi động, đoạt thiên địa tạo hóa. Ngô gia các ngươi hưng thịnh ngàn năm là tuyệt đối không thành vấn đề. Ngày khác đến Chu gia lấy long khí, Chu gia cũng sẽ cảm tạ đại đức này. Máu dẫn sắp tới rồi. Ngạo Tình, con sao vậy? Đừng đánh Tình Tình. Tình Tình rất ngoan mà. Đừng đánh Tình Tình, tôi xin ông. Là ai làm? Trịnh lão gia. Là Dương Phàm. Ta phải tự tay lấy mạng hắn. Dương Phàm, cậu lại đến muộn nữa rồi. Tuy nhiên, nể tình cậu tối qua là cha. Ông tới làm gì? Cha ruột Khương Tiểu Nhu, Lý Tân Hải. Sao cha không thể đến? Con và thằng nhóc đó không cần ông lo. Ở đây không chào đón ông, mời ông rời đi. Cha biết. Con từ nhỏ cùng Dương Phàm lớn lên, tình cảm rất sâu đậm. Điều này có lẽ cũng là lý do con không muốn gả cho Ngô Tử Hào. Nhưng mà con phải biết, cho dù là chàng trai thôn quê xuất sắc đến đâu, cũng không bằng người thừa kế của Ngô gia. Cha làm vậy cũng là vì muốn tốt cho con. Vậy sao? Vậy tôi còn phải cảm ơn ông rồi. Nhưng tôi không cần. Bởi vì trong lòng tôi, Ngô Tử Hào không có chút nào có thể so sánh với Dương Phàm. Xem ra ông cũng đã điều tra về Dương Phàm rồi. Ông cũng nên biết tính khí của Dương Phàm. Nếu ông còn không đi, đợi cậu ấy về rồi sẽ đánh ông một trận đấy. Thật ra Ngô Tử Hào, nói lại lần nữa, tôi tuyệt đối sẽ không gả cho hắn. Muốn gả thì ông tự gả đi. Bây giờ ông có thể đi rồi chứ? Tiểu Nhu, con đừng nóng giận như vậy. Ba lần này đến, ông không phải ba tôi. Được, ba nói thật cho con biết, lần này ba đến là vì Dương Phàm. Ông đừng nói nữa. Dương Phàm đã đánh Ngô Tử Hào, đó là vì Ngô Tử Hào muốn mưu đồ bất chính với tôi. Cùng lắm, tôi và Dương Phàm về quê là được. Không phải Ngô Tử Hào, là Trịnh Minh Đức, cháu gái của Trịnh lão gia, Trịnh Ngạo Tình.
Vị đại sư ở Hương Giang. Trịnh đại sư. Đúng vậy. Dương Phàm đã biến Trịnh Ngạo Tình thành kẻ ngốc. Cái gì? Cơn thịnh nộ của Trịnh Minh Đức đã bùng lên rồi. Đại đệ tử của ông ta sắp đến Thanh Châu. Tứ đại tông sư cũng đang trên đường đến. Chỉ dựa vào Lý gia chúng ta thì không thể nào đỡ nổi. Con chỉ có thể theo ba về, đồng thời đồng ý gả cho Ngô Tử Hào. Như vậy Lý gia và Ngô gia liên thủ mới có thể cứu mạng Dương Phàm. Tình Tình rất ngoan mà. Tình Tình, đừng đánh Tình Tình. Tình Tình, là anh. Đừng đánh tôi. Đừng đánh Tình Tình. Sư phụ, con muốn lấy mạng hắn. Nói cho ta biết, Dương Phàm ở đâu? Dương Phàm ở Chu gia. Đưa ta đi tìm hắn. Được rồi, cậu đi cũng được. Cửu Long Hỗn Thiên Trận phải có vi sư canh giữ. Còn thay vi sư đến Chu gia lấy long khí về. Kim Long kiếm The film was translated con cầm lấy. and narrated by M Media. Cảm ơn sự tín nhiệm của sư phụ. Con nhất định không phụ kỳ vọng của người. Lý gia bên kia đã gửi lời. Khương Tiểu Nhu đã gật đầu. Ta và Lý Tân Hải sẽ cử hành hôn lễ vào ngày mai. Có máu dẫn đặc biệt của Lý gia, lại lấy được long khí của Chu gia. Ngô gia chúng ta ngàn năm bất khuất. Nhưng mà cha, hiện tại Chu gia rất tín nhiệm Dương Phàm. Cha nói bọn họ sẽ để Mạc Dung huynh lấy lòng thì sao? Con cứ dẫn Mạc Dung về là được. Chu gia bọn họ sẽ không cản trở. Đúng rồi, con tiện thể mang cả thiệp cưới của con và Khương Tiểu Nhu qua đó luôn. Được. Đã sắp xếp xong rồi. Bây giờ có thể chuyển. Cơn thịnh nộ của long mạch bị chặt đuôi thành khí vận vô thượng rồi. Lại được chứng kiến phong thái của Dương đại sư rồi. Tiên sinh, người phải cẩn thận đó. Chuyện nhỏ. Dừng tay. Ngô Tử Hào, Chu gia ta không hoan nghênh ngươi. Chu gia có hoan nghênh ta hay không không quan trọng, nhưng mà các ngươi cần phải rất hoan nghênh. Mạc Dung huynh. Mạc Dung Quy. Đúng vậy, đại đệ tử của Trịnh lão. Cha, Ngô Tử Hào và Mạc Dung Quy đến cùng nhau, lẽ nào là muốn đối phó với tiên sinh? Đừng vội. Đại đệ tử của Trịnh lão đến đây không biết vì chuyện gì vậy. Ta đến Chu gia có hai việc. Một là giúp Chu gia trừ khử tà khí tích tụ nhiều năm nay. Hai là vì hắn ta. Chu gia ta không có tà khí. Các ngươi mời về cho. Chu Thế Kỳ, đây là thái độ của ngươi với Mạc Dung huynh sao? Chu thúc thúc, chẳng lẽ thúc cũng muốn để Mạc Dung huynh ở ngoài cửa sao? Vấn đề phong thủy của Chu gia, Dương đại sư đã có biện pháp xử lý. Dương đại sư là ân nhân của Mộng Giao, vậy chính là ân nhân của Chu gia ta. Dù phải trả giá đắt đến đâu, chúng tôi cũng phải bảo vệ sự an toàn của Dương đại sư. Chỉ dựa vào ngươi bảo vệ được sao? Không thử làm sao biết được. Hai vị, mời. Từ từ. Hay là chờ xem đã. Có phải chúng tôi nên về hay không? Được. Vâng. Chu thúc thúc, bây giờ có thể để Mạc Dung huynh loại trừ tà khí rồi chứ? Mời. Cha,
đệ tử chân truyền của Trịnh lão gia, miễn phí trừ tà cho nhà họ Chu các người chẳng những không cảm kích The film mà còn was bày ra cái bộ mặt này. translated and narrated by M Bất đắc dĩ Media. phải kinh động đến Chu lão thái gia hồi hương dưỡng lão. Có trách Chu lão gia trước đây từng nói, hậu bối nhà họ Chu các người chẳng có đứa nào khiến người ta bớt lo. Ngô Tử Hào, ngươi, cha, là ông nội thật sao? Lão gia lên tiếng, không dám không theo. Dương đại sư, nếu hắn không sợ bị phản vệ, vậy thì cứ để hắn chém. Mộ Dung huynh sẽ bị phản vệ. Thằng nhóc quê mùa, ngươi nói lời này e rằng sẽ khiến người ta cười rụng răng. Trong tay hắn cầm là Kim Long kiếm, giới phong thủy, chí bảo vô thượng. Kim Long kiếm. Cha, tay hắn cầm Kim Long kiếm, muốn lấy mạng Dương đại sư. Vậy chúng ta lấy gì mà đỡ đây? Em sẽ gọi người hộ tống tiên sinh rời đi. Tiên sinh, ngài phải đi ngay lập tức. Lo lắng thái quá. Tuy hắn ta so với cái cô nửa bình nước lã Trịnh Ngạo Tình có chút bản lĩnh, nhưng hắn ta muốn chém long mạch oán linh, thật đúng là vọng tưởng. Hơn nữa, tôi đã nhận đơn này của nhà họ Chu, bỏ dở giữa chừng, tôi còn mặt mũi nào nữa? Mộ Dung huynh, huynh xem cái mồm hắn ta kìa, đáng bị xử tử. Ta sẽ trừ tà trước, rồi chém đầu của ngươi sau. Tránh ra. Thứ tà còn con này cũng có thể phản vệ ta sao? Hôm nay ta sẽ cho ngươi thấy cái gọi là núi này cao, còn có núi khác cao hơn. Chu thúc, ngươi xem, vương bá chi khí của Mộ Dung huynh lại đi tìm một tên quê mùa. Hay lắm, một khi thần long kiếm xuất hiện, thần quỷ lui tránh, Mộ Dung Quy e rằng sắp trở thành người kế nhiệm được Trịnh Minh Đức chỉ định rồi. Dương đại sư, Mộ Dung huynh, vừa rồi ai nói vương bát chi khí đấy? Các người nhìn xem, hắn ta bây giờ nằm bò ra đây, có phải trông giống con rùa không? Quả nhiên là theo cùng một thầy, giống cái cô Trịnh Ngạo Tình kia, thích diễn trò phun máu. Tu vi của ta đâu rồi? Hay cho ngươi, Dương Phàm, dám giăng bẫy hãm hại Mộ Dung huynh, vô sỉ đến cùng cực. Đúng, nhất định là ngươi. Tiên sinh rõ ràng chẳng làm gì cả, các ngươi đừng có ngậm máu phun người. Nếu không phải hắn giở trò, ta cầm Kim Long kiếm sao có thể bị phản vệ, hủy hoại hết tu vi của ta? Ngươi dám nói ngươi không chuẩn bị trước? Đúng vậy. Mọi người xem, hắn ta tự mình thừa nhận rồi. Nhà họ Chu các người còn định chối cãi đến bao giờ? Ta sẽ bẩm báo với sư phụ, dùng mọi mối quan hệ, ta sẽ khiến người và cả Chu gia cùng nhau diệt vong. Nếu không nhờ ta sắp đặt trước, The film was translated trấn áp oán khí long trảm vĩ, and narrated by M Media. thì ngươi mất đi đâu phải chỉ một chút linh khí, mà là hồn phi phách tán. Dù ngươi có khéo nói đến đâu cũng khó thoát khỏi tội tử. Long mạch nơi này thuộc mộc, long trảm vĩ đảo ngược âm dương, khiến oán khí tụ lại. Mà oán khí cũng thuộc mộc, Kim Long kiếm ngươi cầm trong tay lại thuộc kim. Theo nguyên lý ngũ hành tương khắc, kim khắc mộc, Kim Long kiếm vừa hay khắc chế tà khí nơi này. Ngươi múa dịu qua mắt thợ trước mặt ta, tưởng rằng mình có thể chạy thoát sao? Trần đại sư, có đúng như vậy không? Đúng là Kim Long kiếm quả thật có thể có tác dụng khắc chế. Vậy là do sự sắp đặt trước đó của Dương tiên sinh dẫn đến phản vệ của Mộ Dung Quy. Tiên sinh đâu có cố ý nhắm vào Mộ Dung Quy, rõ ràng là hắn tài nghệ không bằng người, rõ ràng là hắn tự chuốc lấy họa. Chu gia các ngươi còn bênh vực hắn, kẻ tự chuốc lấy họa chính là Mộ Dung Quy. Ngũ hành tương khắc đúng là không sai,
Nhưng một gáo nước, ngươi nghĩ có thể dập tắt được đám cháy lớn sao? Oán khí của Long Trảm Vĩ. Với chút bản lĩnh ấy mà ngươi còn muốn thu oán khí? Ngươi cầm Kim Long kiếm, chẳng những không áp chế được oán khí, vì nguyên nhân thuộc tính tương khắc, mà còn kích phát oán khí. Muốn thu oán khí, phải an ủi trước. Quả đúng là đạo lý này. Không thể nào. Thổ sinh kim, chỉ có vật thuộc thổ mới có thể an ủi. Ngươi cầm kiếm gỗ, ai nói ta muốn an ủi? Ta nói an ủi là dành cho loại người bất tài như ngươi. Còn ta lấy sức mạnh áp đảo tất cả. Ngươi chưa từng nghe qua sao? Nói hưu nói vượn, long khí sinh oán, cho dù là sư phụ ta cũng không thể lấy lực phá được. Vậy ra sư phụ ngươi cũng chẳng ra gì. Ngươi dám sỉ nhục sư phụ ta? Mộ Dung huynh, đừng tức giận nữa. Phá sát. Vận số thay đổi. Trong cuộc đời này, được tận mắt chứng kiến đảo ngược oán khí Long Trảm Vĩ, mất mạng cũng nhắm mắt. Trần đại sư, có thật như Dương đại sư nói, Chu gia ta sắp thay đổi vận số, còn hơn cả thay đổi vận số, mà là 100 năm không cần phải lo. Dương đại sư, xin nhận của ta một lạy. Cảm ơn tiên sinh. Chuyện nhỏ thôi mà. Không thể nào, tuyệt đối không thể. Sao có thể? Có người xoay chuyển được Long Uy. Chắc ta đang bị ảo giác rồi, có phải không? Bình tĩnh. Sự thật đã chứng minh Mộ Dung Quy bị phản phệ, chẳng liên quan gì đến Dương đại sư. Ngô Tử Hào, hai người đi đi. Hôm sau ta thành hôn, mong Chu gia nể mặt. Đại hôn. Đúng rồi, ngươi cũng cần lấy một cái, bởi vì tân nương là Khương Tiểu Nhu. Ta đã nói với ngươi từ lâu rồi, ngươi không xứng với Khương Tiểu Nhu. Bây giờ ta sắp cưới nàng, ngươi cảm thấy thế nào? Phải rồi, là nàng tự nguyện gả cho ta. Tiên sinh bình tĩnh. Dương đại sư, đừng làm chuyện dại dột. Ngươi xem hắn chạy nhanh như vậy, giống như một con chó vậy. Dì nhỏ. Dì nhỏ của tôi đâu? Dì của ngươi đang chuẩn bị hôn lễ. Ngươi nên vui cho dì ấy mới phải chứ. Sao lại tức giận như vậy? Ông ép dì ấy gả cho Ngô Tử Hào, ông có tư cách gì? Đúng vậy, ta quả thật không có tư cách. Con bé sắp xuất giá rồi, cũng không chịu gọi ta một tiếng cha. Năm đó ta và mẹ của Tiểu Nhu quen biết nhau và sinh ra Tiểu Nhu, nhưng quy củ Lý gia tuyệt đối không cho phép sinh con trước khi cưới. Mà lúc đó ta đang ở giai đoạn then chốt, tranh giành vị trí người kế thừa Lý gia. Cho nên, vậy nên ông đã nhẫn tâm bỏ rơi dì ấy, phải không? Nhưng mà từ khi ta trở thành gia chủ Lý gia, ta vẫn luôn tìm kiếm con bé, công sức không phụ lòng người. Cuối cùng ta cũng tìm được. Hơn nữa, ta còn tìm cho con bé một nơi nương tựa tốt. Nơi nương tựa tốt. Ông sinh ra mà không nuôi dưỡng, dì ấy vất vả lắm mới tìm được cuộc sống và hy vọng của mình. Vậy mà ông lại tự tay đẩy dì ấy xuống vực sâu. Ông còn là người nữa không? Lý gia có một kiếp nạn, mà kiếp nạn này phải dùng hỷ sự để hóa giải.
Tiểu Nhu kết hôn với Ngô Tử Hào. Cả trên dưới Lý gia đều rất hài lòng. Đương nhiên, mọi người cũng sẽ chấp nhận con bé. Tiểu Nhu và Ngô Tử Hào kết hôn, đó cũng là môn đăng hộ đối. Sao lại nói là vực sâu? Còn một điểm nữa ngươi sai rồi. Không phải ta ép buộc, mà là Tiểu Nhu cam tâm tình nguyện. Ông nói gì ấy tự nguyện. Thôi được rồi, ta không nói nhiều với ngươi nữa. Nói với ngươi những điều này cũng là nể tình. Ông ngoại ngươi đã nuôi nấng Tiểu Nhu trưởng thành. Ta hy vọng ngươi rời khỏi Thanh Châu. Chỉ cần ngươi chịu rời đi, 1.000 vạn này chính là của ngươi. Ngươi phải biết rằng rất nhiều người cả đời cũng chẳng kiếm được 1.000 vạn. Chỉ cần ngươi chịu rời khỏi Thanh Châu, 1.000 vạn này sẽ là của ngươi. Cầm tiền của ông rồi cút đi. Trả Khương Tiểu Nhu lại cho ta. Ngươi không cần tiền. Ta nói lại với ông lần nữa, trả Khương Tiểu Nhu lại cho ta. Dù ngươi có tin hay không, Tiểu Nhu là tự nguyện, không thể nào. Dì nhỏ, The film was translated and narrated by M Media. van cầu hai người tha cho Dương Phàm, cầu xin hai người. Dì nhỏ, Dương Phàm, thật sự là cậu sao? Là ta đây, dì nhỏ. Dương Phàm, ta rất sợ. Dì nhỏ, bây giờ dì chắc hẳn rất sợ hãi phải không? Dì nhỏ, mau lại đây, véo tay một cái. Tại sao vậy? Ta muốn véo thôi, được không? Dì đừng đi, ta cho dì véo tay. Dương Phàm, ta đến tiễn người đoạn đường cuối cùng. Sau khi sư phụ nghe nói người có thể nghịch chuyển Long Uy, nói ngươi là người xuất chúng trong thế hệ trẻ, sư phụ còn nói đã kết oán với kẻ như ngươi thì phải triệt để diệt trừ. Cho nên hôm nay ta đưa tứ đại tông sư đến. Không thể nào, chuyện này tuyệt đối không thể nào. Đây, ngươi muốn làm gì? Ngươi biết sư phụ của ta là ai không? Sư phụ của ta là... Tha mạng. Khương Tiểu Nhu bị ép buộc. Cha ta đã mời Trịnh lão bày ra Cửu Long Hỗn Thiên Trận, nói là có thể khiến gia tộc hưng thịnh ngàn năm. Cửu Long Hỗn Thiên Trận cần nhất hai thứ. Một là long khí của Chu gia, thứ hai là huyết mạch máu dẫn của Lý gia. Long khí của Chu gia đã bị người nghịch chuyển thành khí vận. Tính mạng người nhà họ Chu có thể thay thế long khí. Còn nữa, Trịnh lão đã lừa Lý Tân Hải. Chỉ cần Khương Tiểu Nhu gả vào Ngô gia, máu của nàng sẽ bị rút cạn, bỏ vào lư hương, thúc đẩy Cửu Long Hỗn Thiên Trận. Lý Tân Hải nói với Khương Tiểu Nhu chỉ có Lý gia và Ngô gia liên kết lại mới có thể bảo vệ ngươi chu toàn. Cho nên Khương Tiểu Nhu mới đồng ý hôn sự. Là như vậy sao? Ta đã nói hết với ngươi rồi, ngươi có thể tha cho ta một mạng không? Không đến khách sạn nữa thì giờ lành này coi như qua mất. Khách khứa cũng đang đợi sốt ruột rồi. Cha, họ có sốt ruột hay không không quan trọng. Cha đừng vội. Trịnh lão đích thân ban phúc cho Tiểu Nhu. Việc này cần thời gian. Vậy mà là Trịnh lão ban phúc. Được. Nửa đời sau của Tiểu Nhu sẽ được hạnh phúc vô lo. Lấy mạng ngươi, ngươi sẽ nói mình hạnh phúc sao?
Hôm nay là ngày đại hỷ. Ngươi còn dám nói bậy, ta sẽ nát miệng ngươi. Tiểu Nhu chẳng phải bảo ngươi về làng sao? Sao ngươi không nghe? Mau cút cho ta. Không ngờ ngươi vẫn còn sống. Mau thả Tử Hào ra, ngươi căn bản không xứng làm cha. Trịnh đại sư, có thể bắt đầu rồi. Nhiều năm chuẩn bị, ngày này cuối cùng cũng đến. The film was translated and narrated by M Media. Ông làm gì vậy? Người buông ta ra. Có thể gọi Ngô Tử Hào lại đây rồi. Tân nhân lập tức bái đường. Được. Triệu kiến Long Thần. Được. Ta lập tức. Dì nhỏ, Tiểu Nhu. Ngươi. Long Thần tuy chưa tỉnh lại, nhưng đã ngửi thấy vết máu của cô ấy, vết thương của cô ấy. Cho dù khâu lại cũng vô ích. Cửu Long Hỗn Thiên Trận có thể tự động rút máu. Các ngươi đã làm gì Tiểu Nhu? Đương nhiên là rút máu rồi. Ngươi nghĩ ta vì sao lại cưới Khương Tiểu Nhu? Bởi vì máu của nàng có thể khiến Ngô gia chúng ta nghìn năm không suy. Chẳng lẽ tai ương của Lý gia là lời nói dối? Nhạc phụ đại nhân rốt cuộc đã hiểu. Đáng tiếc quá muộn rồi. Khương Tiểu Nhu phải mất mạng, ngươi cũng phải mất mạng. Từ nay về sau, tài sản của Lý gia các ngươi chính là của Ngô gia chúng tôi. Ta có lỗi với Tiểu Nhu. Ta không xứng làm cha. Dì nhỏ. Dương Phàm, sao cậu lại tới đây? Ta đến đón dì về nhà. Đúng vậy, nhà của các ngươi là địa ngục, quả thực có thể cùng nhau về. Nhưng trước đó, ngươi phải nhìn Khương Tiểu Nhu chảy hết giọt máu cuối cùng. Con trai, bây giờ không phải lúc bị thương. Ngô Tử Hào đã mất mạng, không có Tân Lang, ai sẽ bái thiên địa thức tỉnh Long Thần đây? Tứ đại tông sư mất thảm dưới tay hắn, không mang người nhà họ Chu về thì long khí làm sao bây giờ? Chẳng lẽ không sai, Kim Long kiếm vẫn luôn có thể thay thế long khí. Ta chỉ là không muốn hủy hoại bảo vật này thôi. Đặt lên trận nhãn, để ta suy nghĩ một chút. Ai sẽ làm Tân Lang đây? Trừ phi ta mất mạng. Ngươi đừng hòng động đến bọn họ. Tiểu Phàm, cậu mau đi đi, đừng kêu nữa gì nhỏ. Lão già kia, để ta làm Tân Lang cho hắn. Nếu chọn ngươi làm Tân Lang, quả là một lựa chọn vô cùng tuyệt vời. Hắn ta được không? Không những được, mà hình như còn tốt hơn. Bởi vì hắn ta là bồn chồn bắt ve, chim sẻ rình sau. Cái này ngươi từng nghe qua chứ? Ta nói cho ngươi biết, ta chính là con chim sẻ đó. Ta vì Ngô gia các ngươi bỏ ra nhiều như vậy, ngươi lại lấy mạng ta. Ngươi chẳng sợ
Trời phạt sao? Thôi đi. Ngươi chẳng phải vẫn muốn dựa vào tài lực của Ngô gia và tầm ảnh hưởng của nó hay sao? Nếu ta không ra tay trước, ngươi chắc chắn sẽ hái quả ngọt trước. Về chầu trời đi. Màn chó cắn chó, ta thích xem nhất. Đừng xem nữa, chúng ta đi thôi. Đi. Đi được sao? Hai người các ngươi còn không mau bái đường thành thân cho ta, giúp ta bước cuối cùng. Được thôi, ta đến đây. Tiểu Phàm. Tốt lắm. Không tệ. Ta sắp không còn là người nữa rồi. Ta sắp đắc đạo thăng thiên rồi. Ngươi đã không còn là người nữa rồi. Không biết tự lượng sức mình. Ngươi. Ta đã siêu thoát phàm tục. Tại sao lại thế này? Trên thế gian này nào có nhiều tại sao như vậy? Ngươi chỉ là đồ gà mờ. Ta không cam lòng. Không cam lòng. Dương Phàm, chúng ta về công ty. Về công ty làm gì? Mau về làng cầu hôn chứ. Nếu cha ta không đồng ý thì sao? Ta đồng ý. Liên quan gì đến ông? Nếu ông ta không đồng ý, ta sẽ sinh 8-10 đứa con, ném cho ông ta nuôi, làm cho ông ta tức chơi. Dương Phàm đáng ghét. Đâu? Ta sai rồi, Di nhỏ, buông tay ra.